thanh tra điều tra án mạng đã nghỉ hưu. Ông đã kể cho tôi nghe những vụ án vẫn khiến ông mất ngủ hàng đêm. Tôi đã nghe khá nhiều câu chuyện từ ông nội mình. Ông từng là một thanh tra cảnh sát trong 27 năm cuộc đời, và tôi lớn lên với những câu chuyện về ông và các đồng nghiệp. Khi tôi còn nhỏ, ông tất nhiên đã chỉnh sửa các câu chuyện khá nhiều để phù hợp với lứa tuổi của tôi, nhưng khi lớn lên, tôi ngày càng nghe được những phiên bản thật hơn. Khoảng 2 năm trước, ông tôi bắt đầu bị bệnh. Từ đó đến nay, sức khỏe ông ngày càng suy giảm, và mặc dù đây là một trong những điều khó khăn nhất mà tôi từng trải qua, căn bệnh của ông đã trở thành động lực để ông kể về một loạt câu chuyện mà trước đó ông chưa bao giờ nhắc đến. Ông nói rằng mình đã cất kỹ chúng trong một ngăn hồ sơ mà ông không bao giờ thích mở chúng ra. Ông gọi chúng là những vụ án không thể giải thích. Nhưng vụ án cuối cùng này, câu chuyện mà ông kể tôi nghe tối qua, là vụ án đã khiến ông trằn trọc nhiều đêm, là điều ông nghĩ đến mỗi ngày. Ông nói rằng mình đã xem lại hồ sơ vụ án nhiều lần, đến mức không thể nhớ nổi. Đã kiểm tra toàn bộ các tài liệu liên quan nhiều lần không đếm xuể, nhưng mọi chuyện vẫn không có lời giải đáp. Ông bảo chỉ kể cho tôi nghe bây giờ, vì trong lòng ông cảm nhận được rằng mình không còn nhiều thời gian nữa. Tôi đã ghi âm lại câu chuyện ông kể, và những gì sau đây là bản sao chép chính xác lời ông nói, chỉ loại bỏ những lần ông ho và những nhận xét ngoài lề trong lúc kể. Sau đây là câu chuyện của ông. Ông nội sẽ dùng danh xưng tôi trong khi kể. Vụ án này là một vụ giết người hoặc bắt cóc, ít nhất là nó trông giống vậy. Có tôi cùng với anh bạn Olsen, tôi đã kể về anh ấy rồi. Gia đình liên quan là nhà Nebel. Có Benjamin, người chồng, Jennifer, người vợ, và Katie, cô con gái 6 tuổi của họ. Một người hàng xóm đã ra ngoài lấy báo vào khoảng 6 giờ sáng và thấy cửa chính nhà Nebel mở toang. Khi bà ấy đến kiểm tra xem có chuyện gì, bà phát hiện thi thể của người vợ. Người hàng xóm đã gọi 911 và cuối cùng chúng tôi được cử đến hiện trường. Khi tôi nói rằng không có bất kỳ dấu hiệu nào của một cuộc xô xát bên ngoài, tôi hoàn toàn nghiêm túc đấy nhé. Không có bất cứ dấu hiệu nào cho thấy đã xảy ra chuyện gì, ngoại trừ thi thể. Nhưng thậm chí ngay cả với thi thể của người vợ cũng không có vết thương, không có bất kỳ dấu vết nào. Nhưng có vẻ tôi đang kể hơi nhanh. Trên đường đến nhà, qua đài radio, chúng tôi nhận được thông tin rằng người chồng và con gái đã mất tích. Nếu bạn đang nghĩ chắc chắn là người chồng làm, thì chúng tôi cũng nghĩ vậy. Vấn đề là cả hai chiếc xe của gia đình vẫn còn trong Gaza. Vậy nên chúng tôi đoán họ có thể đang đi bộ. Một số cảnh sát viên đã đi dò hỏi quanh khu vực, nhưng không ai nhìn thấy họ, kể cả hai người hàng xóm đã ngồi trên hiên nhà mình suốt nhiều giờ từ sáng sớm. Không ai nghe thấy bất kỳ tiếng động nào phát ra từ nhà Nebel. Tôi đã nhắc đến thi thể của người vợ rồi nhỉ? Mái tóc của cô ấy không hề rối. Cô ấy nằm ngửa trong bếp, khoảng 1/3 cơ thể nằm dưới bàn. Sau khi khám nghiệm tử thi, chúng tôi phát hiện rằng cô ấy chỉ chết rồi. Không tìm được nguyên nhân nào cả. Cô ấy là một người phụ nữ hoàn toàn khỏe mạnh, không hút thuốc, không uống rượu, ăn uống điều độ, tập thể dục thường xuyên. Cứ như thể cô ấy chỉ vừa nhắm mắt và từ trạng thái sống chuyển sang chết vậy. Dù sao thì chúng tôi đã lục soát căn nhà. Chúng tôi tìm kỹ từng ngóc ngách, từ tầng hầm đến gác mái, nhưng không tìm thấy gì. Không có bằng chứng của một cuộc ẩu đả, không vũ khí, không có gì cả. Vậy nên chúng tôi rời đi. Chúng tôi đã dành hàng giờ trong ngôi nhà đó và nghĩ rằng có lẽ chúng tôi nên quay lại sau 1 hoặc 2 ngày với một góc nhìn mới mẻ hơn. Sau đó, chúng tôi đến chỗ làm của Benjamin. Anh ấy là giám sát viên tại một xưởng gỗ. Theo lời các đồng nghiệp, Benjamin đã đến làm việc vào khoảng 5 giờ sáng hôm đó. Khi đến xưởng, anh ấy bắt đầu làm việc với một cái thùng dài. Thứ gì đó mà anh ấy đang chế tạo trong văn phòng của mình. Anh ấy bảo nó là dự án cho một căn hộ riêng. Theo lời của người giám sát ca sáng, Benjamin chỉ mới làm xong được khoảng một nửa. Vào khoảng 6 giờ 15 phút sáng, anh ấy nói rằng mình sẽ đi vệ sinh, và đó là lần cuối cùng mọi người nhìn thấy anh ấy. Không ai thấy anh rời đi. Khi chúng tôi đang ở xưởng gỗ, tôi chợt nhận ra mình đã để quên cuốn sổ ghi chép tại nhà nạn nhân. Vậy nên chúng tôi quay lại đó và đến nơi đúng lúc họ đang chuyển thi thể của người vợ đi. Ngay khi bước vào, mùi hôi thối ập đến như một cú đấm. Đó là
Mùi của một thi thể đã phân hủy lâu ngày. Rõ ràng, chúng tôi biết đó không thể là của người vợ. Chúng tôi hỏi một số sĩ quan và nhân viên pháp y vẫn còn ở hiện trường về mùi hôi, và họ nói rằng nó chỉ mới xuất hiện vài phút trước khi chúng tôi quay lại. Tôi không hề phóng đại khi nói rằng mùi hôi thối bao trùm khắp ngôi nhà. Tôi cũng đã từng ngửi qua mùi của nhiều thi thể chết lâu ngày, nhưng mùi này như thể mọi bức tường trong ngôi nhà đều được lát gạch bằng xác chết vậy. Chẳng mấy chốc, chúng tôi phát hiện ra mùi hôi mạnh nhất ở khu vực dẫn lên gác mái. Như tôi đã nói trước đó, chúng tôi đã kiểm tra gác mái. Chính tôi đã kiểm tra nó ít nhất 5 lần. Nhưng lần này, tôi và Olsen lại lên đó. Tôi là người leo lên chiếc thang kéo đầu tiên, và khi vừa nhô đầu lên, tôi thấy có một thứ gì đó. Đó là một mảnh gỗ, giống như một cái hộp hay một cái thùng vậy. Cái hộp có hình dạng giống như một hộp đựng súng trường. Nó cao gần 1 mét, rộng hơn nửa mét, và dài chừng hơn 1 mét, 8 một chút, hình chữ nhật. Nó được dựng đứng và có máu rỉ ra từ đó. Chúng tôi gọi các nhiếp ảnh gia và nhân viên điều tra, họ đến và làm việc của mình. Cuối cùng, họ tháo hết đinh ra và mở cái hộp. Từ trong hộp, thi thể của người chồng rơi ra. Hãy thử tưởng tượng. Người đàn ông này cao khoảng 1m78, nặng khoảng 63 kg, nhưng lại bị nhét vào một cái hộp chỉ cao gần 1 mét, rộng nửa mét và dài 1m8. Xương của anh ấy hoàn toàn bị nghiền nát. Nội tạng, tất cả các cơ quan bên trong đều bị ép dẹp, trông như một mảnh vải ướt và mềm nhũn. Anh ấy bị nhồi nhét trong đó như... Tôi cũng chẳng biết phải so sánh thế nào nữa. Anh ấy chỉ là một khối hình chữ nhật đầy máu, da và các phần cơ thể khác. Da của anh ấy có sự đổi màu giống như một thi thể đã chết được khoảng 2 tuần. Điều này hoàn toàn không hợp lý, bởi mọi người vừa gặp anh ấy tại nơi làm việc vào sáng nay. Ngoài ra, anh ấy cũng bị mất cả 2 tròng mắt. Khi tất cả chúng tôi còn đang đứng đó, cố gắng tìm lời giải thích hợp lý cho tình huống này, thì có một âm thanh khiến tất cả mọi người cùng lúc chú ý. Một giọng nói nhỏ của một cô bé vang lên với vẻ cầu cứu. Điều xảy ra sau đó là một chuỗi sự việc kỳ lạ. Tất cả những người trên gác mái, trong nhà, những người đứng trên bãi cỏ và cả những người đứng phía bên kia dải băng phong tỏa đều đồng loạt nói một câu tương tự. Hình như âm thanh phát ra từ đằng kia. Vấn đề là mỗi người trong số họ lại khẳng định rằng họ nghe thấy tiếng nói từ một hướng khác nhau. Còn tôi nghe thấy âm thanh đó phát ra ngay phía trên đầu mình. Không đùa đâu. Lần đầu tiên nghe thấy giọng nói nhỏ bé đó nói: "Giúp cháu với." Tôi đã nhìn thẳng lên, hướng về những thanh rầm trên trần. Tất nhiên, cô bé không ở đó. Đó chỉ là phản ứng của bộ não tôi đối với nơi mà nó tưởng chừng giọng nói phát ra. Chúng tôi phải lắng nghe từng người nói xem họ nghĩ giọng nói phát ra từ đâu. Có người khẳng định nó từ tủ bếp, từ tủ quần áo trong phòng ngủ, từ tủ lạnh, thậm chí từ bình nước phía sau bồn cầu. Người trên phố thì nói nghe thấy nó từ dưới những chiếc xe sau những gốc cây hay bên hông các ngôi nhà kế bên nhà Nebel. Tất cả đều nghe thấy giọng nói ấy trong khoảng 1 phút rưỡi hoặc nhiều nhất là 2 phút. Và rồi nó im bặt. Khoảng 2 tuần sau hôm đó, chị gái của cô vợ Jennifer tổ chức tang lễ cho cô ấy. Buổi lễ diễn ra suôn sẻ, họ chôn cất Jennifer và mọi chuyện kết thúc. Thi thể của người chồng sau đó được hỏa táng và đựng trong một hũ tro tại một khu vực khác của nghĩa trang. Tôi không nhớ chính xác lúc nào, nhưng trong vài tuần sau khi anh ấy được hỏa táng, có ai đó đã đánh cắp hũ tro cốt của anh. Chiếc hũ bị mất tích trong khoảng 6 tháng, và rồi một ngày chúng tôi nhận được cuộc gọi. Một nhân viên chăm sóc nghĩa trang đã báo cáo một việc kỳ lạ. Thi thể của Jennifer bị đào lên và đặt dựa vào ngôi mộ, trông như thể cô ấy đang thư giãn. Cô ấy cầm trong tay hũ tro cốt của chồng, nhưng chiếc hũ được bọc trong một lớp da. Khi kiểm tra, kết quả cho thấy đó là da của người chồng. Chuyện kỳ quái ở đây là cơ thể của người chồng đã được sắp xếp lại hoàn toàn sau khi được lấy ra khỏi cái hộp gỗ, và da của anh ấy không hề bị mất đi mảng nào. Hơn nữa, tôi đã nói rằng da anh ấy bị đổi màu, phải không? Nhưng lớp da bọc hũ tro cốt lại hoàn toàn tươi mới, nguyên vẹn, không có dấu hiệu bị phân hủy. Bên trong chiếc hũ cùng với tro cốt của người chồng là 3 cái tròng mắt, và chỉ có một trong số đó là của anh ấy. Lúc này, ông vẫn nhìn xa xăm và lẩm bẩm như tự hỏi mình: đã bao lâu rồi nhỉ?
22 năm rồi sao? Thỉnh thoảng ông vẫn nghe thấy giọng nói của cô bé ấy, và không phải kiểu ký ức hay trí óc đã đánh lừa ông đâu. Hỏi bà nội của cháu đi, bà cũng từng nghe thấy, vẫn là giọng nói của cô bé 6 tuổi đó. Sau khoảnh khắc đó, ông lại kể tiếp câu chuyện. Tôi nhớ rất rõ, đó là ngày 12 tháng 5 năm 2007. Tôi đang trên đường đi mua pizza cho hai chúng tôi. Tôi đã nhìn thấy cô bé ấy. Tôi đã nhìn thấy Katie Nebel. Không phải là một người đã trưởng thành, cũng không phải là một đứa trẻ nào đó trông giống cô bé lúc nhỏ. Tôi đã nhìn thấy chính cô bé ấy. Con bé đứng bên ngoài cửa hàng Walgreens gần ngôi nhà cũ của chúng tôi, khóc nức nở. Tôi dừng xe lại, bước xuống và đi về phía con bé. Tôi không thể diễn tả nổi cảm giác của mình lúc đó nữa. Cực kỳ buồn nôn. Tôi sợ hãi kinh khủng, sợ hơn bất kỳ lúc nào trong đời. Cô bé nhìn thẳng vào tôi, rồi nói bằng giọng nói quen thuộc. Giúp cháu với, làm ơn. Tôi không biết chuyện quái gì vừa xảy ra, nhưng cô bé đã biến mất. Tôi không rời mắt khỏi con bé một giây nào. Nó vẫn còn ở đó một giây trước, và giây tiếp theo thì đã không còn. Tôi nghĩ mình đã phát điên. Tôi thực sự lo ngại về sức khỏe tinh thần của bản thân. Nhưng rồi khoảng 1 giờ sau khi tôi về nhà, điện thoại reo. Đó là Olsen. Tôi không nói chuyện với gã đó suốt 5 năm qua, và đêm đó gã gọi cho tôi. Gã nói gã đã nhìn thấy Katie Nebel ngồi khóc trên một băng ghế chờ xe buýt. Gã sống ở phía bên kia đất nước. Hôm sau, gã tự sát. Ông tôi hít một hơi thật sâu và nói tiếp. Những câu chuyện này chẳng bao giờ có cái kết tốt đẹp, ông biết chứ. Nếu có, chúng đã không thuộc về những vụ án không thể giải quyết. Và ông đã tìm ra câu trả lời từ lâu rồi. Ông biết ông đã kể cho cháu nghe một vài câu chuyện khác, nhưng giọng nói của cô bé ấy vẫn ám ảnh ông, đánh thức ông giữa đêm. Có lúc ông nghe thấy nó từ tầng dưới, có lúc từ trong phòng tắm. Có lúc khi ông nằm nghiêng, quay lưng lại phía bà cháu, ông nghe thấy giọng nói ấy như phát ra từ miệng của bà. Bọn ông chưa bao giờ tìm được dấu vết nào của cô bé, không một thứ gì. Ông đã nói với cháu rằng họ sẽ làm gì với những vụ án kiểu này rồi đấy. Cái cách mà... Chết tiệt thật. Ông xin lỗi. Thôi, dừng lại đây đi. Đây là vụ tệ nhất rồi đấy. Một số vụ khác có thể nghe có vẻ kinh khủng hơn với cháu, nhưng với ông, đây là vụ tệ nhất. Vậy đấy. Ông bảo tôi rằng ông không muốn nói về chuyện này nữa. Và bây giờ khi đã kể xong, ông sẽ không bao giờ nhắc lại về nó thêm một lần nào nữa. Tôi đã kể với ông nội về những phản hồi nhận được từ bài viết mà tôi đã đăng tuần trước, và ông rất vui. Cùng nhau đọc các bình luận của mọi người đã khiến ông mỉm cười theo cách mà đã lâu rồi tôi không được thấy. Ông nhận ra có khá nhiều người muốn nghe thêm về những vụ án không thể giải quyết, và ông đã khuyến khích tôi ghi lại thêm những vụ án mà ông từng kể. Ngoài ra, ông cũng đồng ý kể thêm cho tôi nghe và trả lời bất kỳ câu hỏi nào mà các bạn có. Vậy nên, chúng ta bắt đầu nhé. Từ giờ nhân xưng tôi sẽ đại diện cho ông nội. Trước khi tôi và Olsen trở thành đồng nghiệp, tôi từng làm việc cùng một người tên là Mante. Ông ta đúng là một kẻ kỳ quặc, nhưng lại rất giỏi trong công việc. Ông ấy đã làm nghề này khoảng chục năm trước tôi, và thực sự dạy tôi khá nhiều điều. Chính ông ấy là người nói với tôi rằng sẽ có lúc tôi không thể giải quyết được một vụ án. Ông bảo, điều đó không phải do năng lực hay kỹ năng của tôi, không phải vì bằng chứng hay do lời khai của nhân chứng. Ông ấy nói, sẽ có lúc. Ông ấy nói thế nào nhỉ? Cậu sẽ có đủ tất cả các mảnh ghép của bức tranh. Cậu biết bức tranh đó trông phải như thế nào, nhưng vì một lý do nào đó, cậu không biết và không thể hiểu. Các manh mối không thể khớp lại với nhau. Có lẽ ông ấy đã nói thế. Vào cuối những năm 80, chúng tôi được giao cho một vụ nghi ngờ giết người ở một khu chung cư cũ kỹ, đúng kiểu sập xệ. Hàng xóm đã phàn nàn về mùi hôi thối phát ra từ một căn hộ, nên họ đã cử các sĩ quan đến kiểm tra. Cuối cùng, chúng tôi được gọi đến hiện trường. Cô gái được tìm thấy bị quấn kín hoàn toàn bằng chỉ nha khoa. Ý tôi là từng ngón tay, ngón chân của cô ấy đều được quấn riêng. Cả tay chân, thân mình, tai và đầu cô ấy, rồi sau đó là thêm một lớp phủ toàn bộ cơ thể. Tất cả đều được quấn kín đến mức không thấy được da thịt. Bạn có tưởng tượng nổi không? Việc đó hẳn phải mất bao lâu cơ chứ? Không hề có bất kỳ họa tiết đan chéo nào cả, chỉ là quấn vòng quanh một lượt, rồi tiếp tục quấn lớp tiếp theo sao cho chúng chạm vào lớp trước đó.
Theo bạn thì cần bao nhiêu chỉ nha khoa cho việc đó? Hàng trăm cuộn, nếu không muốn nói là nhiều hơn. Có khi lên đến cả ngàn cuộn. Tôi chưa từng thấy chuyện gì giống như vậy, chỉ duy nhất lần đó thôi. Dù sao thì họ đã xác định được danh tính cô gái. Đó là một cô bé, chỉ mới 17 tuổi, đến từ một bang cách đó vài tiểu bang. Nếu tôi nhớ không nhầm, cô ấy tên là... tên gì nhỉ? Kelly. Đúng rồi, là Kelly. Người đàn ông sống trong căn hộ đó đã không xuất hiện quanh khu chung cư vài ngày trước khi vụ việc được phát hiện. Chúng tôi nói chuyện với hàng xóm, những người sống cùng tầng và vài người khác. Có lẽ thế. Rõ ràng, người này tên là Lucas và ông ta là kiểu người sống khép kín. Khi hỏi chuyện hàng xóm, chẳng ai biết tên ông ta cả. Một vài người thì nói kiểu như, ý anh là gã sống ở căn hộ số 512 à? Tên đó khó ưa lắm. Hoặc những thứ tương tự vậy. Ông ta không bao giờ nói chuyện với ai, thậm chí chẳng gật đầu chào ai trong hành lang. Lucas đã sống ở khu chung cư này được 6 năm, nhưng khoảng 1 năm gần đây, chính xác là khoảng 10 tháng, chẳng ai thấy ông ta đâu cả. Tiền thuê nhà vẫn được thanh toán bằng séc qua đường bưu điện, và thư từ thì được chuyển tiếp đến một hộp thư bưu điện. Hiện trường căn hộ của ông ta tối om. Chúng tôi đến đó vào buổi sáng, khoảng 9 giờ, nhưng căn hộ ấy sẽ khiến bạn có cảm giác như đang giữa đêm. Ông ta đã sơn đen hết cửa sổ, cả tường cũng vậy. Nhưng trên các bức tường là... Bạn biết kiểu thư tống tiền trong phim ấy, các từ được tạo thành từ những chữ cái cắt ra từ tạp chí ấy. Nó giống vậy, nhưng phủ kín mọi cm trên những bức tường đen của căn hộ. Những thông điệp trên tường thì thật rùng rợn. Tôi không nhớ chính xác từng chữ, nhưng đó là những lời thú nhận mơ hồ, kiểu như: sắp đến hồi kết rồi, hắn đang đến tìm tôi, làm ơn dừng lại. Đại loại thế. Đây là một căn hộ 2 phòng ngủ, và từ sàn tới trần, từ tường này qua tường kia, chỉ toàn là hàng trăm, hàng nghìn chữ cái, từ tạp chí ghép lại thành những lời cầu cứu của Lucas. Đội pháp y đến kiểm tra hiện trường. Như tôi đã nói, Lucas sống một mình, chưa từng có bất kỳ khiếu nại nào về tiếng ồn, không ai từng thấy ông ta đi cùng ai khác. Hàng xóm ở những căn bên cạnh và đối diện chưa từng nghe bất kỳ âm thanh nào từ căn hộ của ông ta, kể cả tiếng TV hay radio. Nhưng kỳ lạ thay, có không dưới... bao nhiêu nhỉ? 90 dấu vân tay khác nhau trong căn hộ. Điều kỳ quái hơn nữa là tất cả các dấu vân tay đều được đặt cẩn thận. Như thể một người đến bên bàn, tường, tủ lạnh, cửa, vân vân, đặt ngón tay cái lên, rồi người khác bước tới, đặt ngón tay của họ lên, cứ thế tiếp tục. Toàn bộ căn hộ, mọi bề mặt đều có những dấu vân tay được đặt tỉ mỉ, cách đều nhau. Cuối cùng, chúng tôi xác định được chỉ có 2 bộ dấu vân tay. Một thuộc về Lucas và một thuộc về một người phụ nữ đã qua đời ở West Virginia vào đầu những năm 60, vài năm trước khi Lucas được sinh ra. Vậy nên cô gái được tìm thấy đã chết trong căn hộ. Cô ấy không có mối liên hệ nào với Lucas mà bất kỳ ai có thể tìm thấy. Trên người cô ấy cũng không có dấu vân tay, nhưng dường như không có ai cố tình xóa dấu vết. Người ta cho biết cô ấy đã chết khoảng 1 tuần và nguyên nhân tử vong, khó mà tin được, là cô ấy bị nghẹt thở bởi dây chỉ nha khoa. Trong quá trình khám nghiệm tử thi, họ phát hiện một số cơ quan nội tạng của cô ta cũng bị quấn dây chỉ nha khoa giống như cơ thể cô vậy. Tim, gan, một lá phổi, thận, lá lách, tất cả đều bị quấn chặt bằng chỉ nha khoa. Dạ dày cô ta thì như muốn nổ tung vì chứa đầy chỉ nha khoa, ngay cả thực quản cũng vậy. Dù sao thì chúng tôi đã có nghi phạm là tên Lucas này. Chúng tôi bắt đầu điều tra, tìm kiếm các mối quan hệ, những nơi hắn hay lui tới. Đại loại vậy. Chẳng bao lâu, chúng tôi phát hiện hắn từng làm công việc không chính thức ở một công ty cảnh quan. Người làm cùng nói rằng hắn đã không đến làm trong 3 ngày qua và họ nghĩ là hắn đã bỏ việc. Chúng tôi tiếp tục lần theo các manh mối, nhưng không có gì khả quan. Trông như thể hắn đã giết Kelly rồi biến mất không dấu vết. Sau khoảng 1 tuần rưỡi kể từ khi nhận vụ án, chúng tôi đã dán ảnh Lucas khắp nơi và nếu tôi không nhầm, cấp trên bảo chúng tôi nói với mọi người rằng đó là vụ cướp. Chúng tôi bắt đầu nhận được các cuộc gọi từ những cơ sở kinh doanh khác nhau thông báo rằng Lucas đã xuất hiện. Hắn dừng đổ xăng, mua một chiếc burger ở McDonald's, mua dầu gội tại siêu thị, toàn những thứ lặt vặt ở khoảng 15 chỗ khác nhau. Vấn đề là hắn thực hiện tất cả những việc này ở các địa điểm trải rộng khắp thành phố và tất cả đều diễn ra cùng một thời điểm.
vào khoảng 10 giờ 48 phút sáng. Dữ liệu từ camera an ninh đều khớp, thông tin thẻ tín dụng của hắn cũng khớp. Tất cả giao dịch đều xảy ra cùng một lúc. Và tôi thề rằng đó chính là hắn trong các đoạn băng, không phải người giống hắn, mà là chính hắn. Nhiều chuyện tôi kể nghe thật kỳ lạ, đúng không? Khi mọi chuyện diễn ra, nó chỉ đơn giản là kỳ quặc, khó hiểu. Chưa bao giờ thật sự đáng sợ, ít nhất là lúc đầu. Dĩ nhiên có vài thứ đáng sợ, nhưng nhìn chung, nó chỉ là những điều làm chúng tôi phải vò đầu bứt tai. Tuy nhiên, khi xem những đoạn băng an ninh đó, nó rất khó để diễn tả. Tôi, Mante và bất kỳ ai có mặt trong phòng lúc xem băng, mỗi lần tôi nghĩ có khoảng 11 địa điểm mà chúng tôi phải xem. Và mỗi lần hắn đều đứng đó trong vài giây, khoảng 5-10 giây, chỉ nhìn chằm chằm vào camera, mặt không biểu cảm. Cảm giác giống như hắn đang nhìn thẳng vào linh hồn tôi vậy. Tôi chỉ có thể diễn tả cảm giác của riêng mình, nhưng tôi biết chắc chắn những người khác cũng cảm thấy giống vậy. Nó giống như có ai đó bóp chặt trái tim tôi. Tôi không thở được, mồ hôi bắt đầu túa ra. Đó là nỗi sợ hãi tột cùng, sự kinh hoàng thuần túy. 2 nhân viên an ninh phải rời khỏi phòng. Một người thở dốc, người kia thì nôn mửa. Nỗi sợ ấy chỉ kéo dài trong lúc hắn nhìn thẳng vào camera. Khi hắn quay đi, ai nấy đều thở phào nhẹ nhõm. Thật là, dù sao, thì... Vào ngày cuối cùng chúng tôi xem các đoạn băng an ninh, Mante đã đến gặp tôi và nói rằng ông ấy phát hiện ra điều gì đó. Lão già dịch ấy đã xem lại các bức ảnh từ căn hộ, những chữ cái cắt từ tạp chí và tìm ra một nguyên lý nào đó. Có một số chữ cái được viết bằng một kiểu chữ đặc biệt. Ông ấy đưa chúng qua một bộ mã, gọi là gì nhỉ? Chắc là Khazarian Shift. Nếu bạn di chuyển các chữ cái theo một số vị trí nhất định, tôi không nhớ rõ là 4 hay 5 nữa, thì nó sẽ ra một cái tên lặp đi lặp lại. Đó là một cơ hội mong manh, nhưng chúng tôi bắt đầu điều tra về Bruce Heeler. Hóa ra Bruce Heeler có một căn hộ khác ở thị trấn gần chỗ chúng tôi. Chúng tôi nói chuyện với những người ở đó, họ bảo ông ta là một người cực kỳ tốt. Họ không gặp ông ta nhiều, nhưng mỗi khi gặp, ông ta rất lịch sự, cởi mở và tử tế. Căn hộ của ông ta sạch sẽ đến mức đáng kinh ngạc. Ý tôi là nó trông như thể ông ta lau chùi từng ngóc ngách bằng tăm bông mỗi ngày, mỗi giờ. Tòa nhà thì cũng tạm tạm, hơi xuống cấp. Nhưng căn hộ của ông ta với điều kiện như vậy thì lại không có tì vết nào. Chúng tôi lục soát mọi thứ và không lâu sau, đến lúc kiểm tra kho chứa đồ dưới tầng hầm. Những kho chứa này được ngăn cách bằng các cánh cửa gỗ và lưới thép nhỏ, nên có thể nhìn thấy bên trong. Trong kho của Lucas hay Bruce hay bất kỳ cái tên quái quỷ nào của ông ta, đồ đạc được chất đầy từ sàn đến trần ở hai bên cửa. Nhưng chúng tôi có thể nhìn xuyên qua cửa. Và ông ta ở đó, ở phía cuối của kho, quay lưng lại với chúng tôi, với tay lên một cái kệ. Chúng tôi chỉ có thể lờ mờ thấy ông ta, chỉ nhận ra được cái bóng của ông ta trong ánh sáng duy nhất, dưới đó là những bóng đèn treo với công tắc kéo dây. Chúng tôi dọi đèn pin vào kho của ông ta, rút vũ khí ra, bảo ông ta quay lại từ từ và giơ tay lên. Ông ta không nhúc nhích, ông ta chỉ đứng đó với tay lên cái kệ. Chúng tôi tiến lại gần một chút, tiếp tục bảo ông ta quay lại, giơ tay lên, vân vân. Nhưng ông ta không động đậy dù chỉ một chút. Quản lý tòa nhà có vẻ thân quen với ông ta, vì vậy chúng tôi gọi ông ấy đến. Quản lý cố gắng thuyết phục ông ta quay lại, nhưng Lucas cứ đứng đó với cánh tay giơ lên và quay lưng về phía chúng tôi. Quản lý mở khóa cửa và chúng tôi bước vào. Lúc đó là 1 hoặc 2 năm trước khi súng điện trở nên phổ biến, nên chúng tôi không có lựa chọn đó. Chúng tôi từ từ tiến về phía ông ta, và khi đến gần hơn, chúng tôi nhận ra rằng khi tôi bảo ông ta không nhúc nhích, ý tôi là ông ta không nhúc nhích tí nào thật đấy. Ông ta đứng im như tượng. Chẳng bao lâu sau, chúng tôi nhận ra ông ta không hề thở. Chúng tôi vẫn giữ vũ khí, chiếu đèn vào ông ta, hét lên những chỉ dẫn như trong sách hướng dẫn. Nhưng khi đến gần và kiểm tra, chúng tôi xác nhận ông ta đã ngừng thở. Chúng tôi gọi đội hỗ trợ. Khi đến lúc di chuyển thi thể, họ phải nghiêng ông ta xuống. Trông như thể hiện tượng cứng xác đã xảy ra trong lúc ông ta với tay lên kệ. Nhưng điều khiến tôi ám ảnh là khuôn mặt của ông ta. Đó là biểu cảm đau khổ và kinh hoàng nhất mà tôi từng thấy. Hãy tưởng tượng bạn hét lên với tất cả sức lực của mình. Rồi nghĩ xem gương mặt của bạn sẽ trông thế nào vào lúc đó. Đó chính là gương mặt của ông ta.
Chúng tôi hỏi những người sống phía trên tầng gần kho chứa liệu họ có nghe thấy gì không. Tất nhiên, họ chẳng nghe thấy gì cả. Khi Mante nhìn thấy ông ta, điều đó đã thay đổi ông ấy. Ý tôi là, tôi cũng thấy khuôn mặt của Lucas, nó khiến tôi sợ đến tê liệt, không nghi ngờ gì cả. Cái cảm giác y như khi chúng tôi xem đoạn băng an ninh. Nhưng Mante... Từ đó, ông ta không nói thêm một lời nào. Không bao giờ còn nói chuyện với tôi, với vợ, với con ông ta. Chẳng còn nói gì nữa cả, theo như tôi biết. Lần cuối tôi được nghe tin về Mante, ông ta sống trong một viện dưỡng lão, đờ đẫn ngồi nhìn ra cửa sổ cả ngày. Đó là vài năm trước. Thành thật mà nói, tôi hy vọng ông ta đã chết. Nghe thì kinh khủng, nhưng đó là sự thật. Họ đã khám nghiệm tử thi và... bệnh gì đó liên quan đến tim, huyết áp, đại loại, vậy. Nhưng điều cuối cùng họ kết luận là Lucas hay Bruce Healer đã chết vì sợ hãi. Tôi từng nghĩ chuyện đó không có thật, nhưng họ đảm bảo với chúng tôi rằng đó là lời giải thích duy nhất. Thế thôi, ông ta chết. Chúng tôi không tìm được gì thêm về mối liên hệ giữa ông ta với cô gái. Lý do ông ta có danh tính giả. Tại sao ông ta lại có một căn hộ thứ hai? Chẳng có gì cả. Nhưng chúng tôi đã tìm thấy thứ mà đầu ngón tay ông ta đang chạm vào khi với lên kệ. Đó là một cuộn chỉ nha khoa, có lẽ to bằng, tôi không chắc nữa, cỡ một quả bóng tennis ấy. 1 hoặc 2 ngày sau, chúng tôi nhận được cuộc gọi. Họ nói với chúng tôi rằng bên trong cuộn chỉ đó có 7 chiếc răng người. Tính đến hiện tại, tôi không biết bất kỳ chiếc răng nào trong số đó từng được xác định danh tính. Nó là vào năm 1993 thì phải. Bạn cũng biết đấy, lâu dần những thứ này bắt đầu lẫn lộn với nhau. Một vài ngày, một vài cái tên. Tôi đã già rồi, nên chuyện đó cũng là bình thường thôi. Nhưng tôi vẫn nhớ một vài điều quan trọng. Tôi cũng không biết liệu đó là do trí nhớ tôi khá tốt hay những chuyện này cứ khắc sâu vào đầu tôi. Thì chúng không quan trọng nữa. Chúng tôi tìm thấy một thi thể trong cửa hàng bách hóa Coles. Bạn biết đấy, cái ở ngay trên đường North Avenue ấy. Chuyện này bắt đầu một cách kỳ lạ ngay từ đầu. Ai đó gọi điện và báo cáo về một thi thể vào khoảng 2 giờ chiều. Đây là một cửa hàng bách hóa mở cửa từ 9 giờ sáng hoặc 8 giờ gì đó. Tóm lại là nó đã mở cửa, mọi người qua lại trong cửa hàng cả tiếng đồng hồ trước đó. Vậy nên chúng tôi nghĩ, được rồi, có thể thi thể bị giấu đâu đó trong tòa nhà. Nhưng không, thi thể nằm ngay bên trong lối vào chính, ngay cạnh quầy thanh toán đầu tiên. Ai đó hẳn đã đặt thi thể ở đó rồi bỏ đi, đúng chưa? Đó là những gì chúng tôi nghĩ trên đường tới đó. Thi thể trông như bị sắp đặt. Không thể có ai đó làm chuyện này trong sự vội vã được, và cũng không thể nào mọi người lại không nhận ra có ai đó đang làm như thế. Đáng lẽ nó không dễ bị bỏ qua như vậy. Tôi có nói rằng đó là một đứa trẻ không? Đúng vậy, chắc là khoảng 10 hay 11 tuổi gì đó. Tư thế của nó thì... Bạn có nhớ bộ phim Buổi trừ tà nổi tiếng không? Khi cô bé diễn viên cong ngược người, bò xuống cầu thang bằng tay và chân ấy. Đó là tư thế của cậu bé này, nhưng chà, tất nhiên là nó đang bất động. Lưng nó cong lên, bụng hướng lên trên, chỉ nhìn chúng tôi từ phía dưới với khuôn mặt vô cùng đau đớn. Thuần đau đớn, nó chỉ mặc một chiếc quần lót trắng. Trời ơi! Vậy là chúng tôi tới đó. Và điều đầu tiên chúng tôi hỏi là, vậy thằng bé trông như thế nào? Ắt hẳn phải có người thấy chứ. Nhưng không ai nhớ mình đã thấy gì cả. Kể cả người phụ nữ đứng ở quầy tính tiền, cách chỗ cậu bé tội nghiệp đó chưa đầy 3 mét. Giờ thì điều này đã đủ kỳ lạ rồi, phải không? Cái cách thi thể được sắp đặt ấy, tư thế đó đủ kỳ lạ để chúng tôi nghĩ là hiện tượng co cứng tử thi hẳn đã xảy ra. Khi đội pháp y tới đó, họ chụp hình, tất cả mọi thứ. Và rồi, Chúa ơi, sau đó, rồi họ, bạn biết đấy, chuẩn bị để sắp xếp lại thi thể để xem xét kỹ hơn. Và ngay khi nhân viên pháp y, tôi nhớ tên anh ta là Benny. Ngay khi Benny chạm vào thi thể, ý tôi là ngay giây đầu tiên. Trong một tích tắc, chính xác lúc ngón tay của anh ấy chạm vào vai đứa trẻ, thi thể ngay lập tức sụp xuống như một quả bóng bị xì hơi. Tôi cảm thấy tội lỗi khi nói thế về đứa trẻ tội nghiệp ấy, nhưng nó chỉ còn là một vũng da người. Sau đó chúng tôi phát hiện ra rằng xương của đứa trẻ, chúng trở thành bụi. Tôi không nói bóng gió đâu. Xương của nó tan ra thành bột mịn, cực kỳ mịn.
Dấu vết duy nhất trên cơ thể là một dấu bàn tay hằn quanh cổ và nguyên nhân tử vong được xác định là do bị siết cổ. Trời ơi, đó chỉ là một đứa trẻ, chết tiệt thật. Dù sao thì chúng tôi bắt đầu làm việc. Đây là một vụ án mà có tận 40 đến 60 nhân chứng. Chúng tôi kiểm tra camera an ninh. Đó là thứ kỳ lạ, siêu thực nhất mà tôi từng thấy. Toàn bộ sự việc đã được ghi lại. Vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng hôm đó, một người mặc đồ đen dắt tay đứa trẻ bước vào. Hắn luôn cúi đầu xuống nên chúng tôi không thể nhìn thấy mặt. Hai người đi đến nơi thi thể được tìm thấy và đứa trẻ vào đúng tư thế mà chúng tôi phát hiện ra nó. Người đàn ông sau đó bóp cổ đứa trẻ trong khoảng gần 1 phút, giết chết nó. Mọi người chỉ đi ngang qua, đi vòng quanh họ, nhìn rồi phớt lờ những gì đang xảy ra. Người phụ nữ ở quầy thanh toán nhìn qua vài lần nhưng không làm gì cả. Cô ta chỉ tiếp tục kiểm tra hàng hóa, làm công việc của mình. Người đàn ông bóp cổ đứa trẻ xong đứng thẳng dậy và tên khốn đó cúi chào. Và phần khiến tôi thực sự bàng hoàng là mọi người trong cửa hàng đã vỗ tay tán thưởng hắn. Sau đó hắn rời đi. Chúng tôi cực kỳ phẫn nộ. Tôi nhớ mình đã hét vào mặt một số nhân viên và những người trong cửa hàng khi chúng tôi đến. Các người đang làm quái gì khi đứng yên ở đó? Các người bị làm sao thế hả? Đồ khốn nạn. Nhưng không ai trong số họ thực sự giải thích được phản ứng của mình với những gì đã xảy ra. Họ nói rằng họ nhớ đã nhìn thấy người đàn ông, đứa trẻ, tất cả. Nhưng khi chuyện đó xảy ra, họ không cảm thấy có gì sai trái. Họ nói rằng họ nhìn thấy tất cả, nhưng thay vì nghĩ, cái đéo gì thế này? Mọi thứ lại dường như trở nên bình thường. Chúng tôi hỏi mọi người xem gã đàn ông đó trông như thế nào, và ai cũng chắc chắn 100% về mô tả mà họ đưa ra về khuôn mặt của hắn. Theo lời các nhân chứng, người đàn ông đó có thể là người da trắng hoặc da đen, là người Latin hoặc châu Á, với tóc nâu, đen, vàng, đỏ hoặc xám, đôi mắt màu xanh, lục hoặc nâu, làn da hoàn hảo hoặc đầy nếp nhăn, mũi to hoặc nhỏ và một bộ răng trắng tinh không tì vết, hoặc một cái miệng trông như chỉ toàn ăn những thứ rác rưởi và đá sỏi mà chưa bao giờ đánh răng một lần nào. Thật chẳng có nghĩa lý gì cả. Và với việc không một ai thực sự nắm được họ đã nhìn thấy gì, những gì họ đưa ra hoàn toàn không giúp ích được gì cho chúng tôi. Nhớ những gì tôi đã nói về thi thể được báo vào khoảng 2 giờ chiều chứ? Vâng, điều đó có nghĩa là mọi người đã đi qua, phớt lờ, không nhận ra hoặc không biết bất kể chuyện quái quỷ gì đã xảy ra, nhưng không ai làm gì với thi thể suốt gần 4 giờ đồng hồ. Chúng tôi tìm đến đoạn ghi âm cuộc gọi 911 và phát hiện ra nó được thực hiện từ một bốt điện thoại công cộng ngay bên kia đường, trước McDonald's. Giờ thì tôi nghe thấy một giọng khàn, trầm, nhưng Olsen lại nghe ra một giọng cao hơn. Không quan trọng, chỉ là thêm một điều kỳ lạ nữa về vụ này. Người trực tổng đài bắt đầu. 911 đây, trường hợp khẩn cấp của bạn là gì? Người đàn ông hỏi. Có ai gọi chưa? Người trực tổng đài hỏi lại. Xin lỗi, sao cơ? Người đàn ông lại hỏi. Có ai gọi báo về cái xác chưa? Người trực tổng đài không hiểu chuyện gì đang xảy ra nên đã hỏi lại tiếp. Xác nào cơ? Người đàn ông bắt đầu tỏ vẻ khó chịu, thở mạnh rồi nói. Có một cái xác ở cửa hàng bách hóa Kohl's, North Avenue, làm cái việc chết tiệt mà cô phải làm đi. Hay gì đó đại loại như thế. Sau đó hắn nói, tôi không rảnh để ngồi đợi cả ngày đâu. Chúng tôi cuối cùng cũng xem lại băng ghi hình từ McDonald's ở đó. Ngay sau khi người đàn ông làm chuyện hắn đã làm với cậu bé, hắn đi sang McDonald's và ngồi xuống một trong những cái bàn bên ngoài. Hắn chỉ ngồi đó, nhìn chằm chằm vào cửa hàng bách hóa và chờ đợi. Hắn không nhúc nhích lấy 1 cm nào từ khoảng 10 giờ 35 phút sáng cho đến khi hắn gọi điện vào khoảng 2 giờ chiều. Hắn chỉ ngồi đó như một bức tượng, nhìn trừng trừng. Sau đó hắn đứng dậy và thực hiện cuộc gọi. Sau khi cúp máy, hắn vẫn đứng bất động tại bốt điện thoại, tiếp tục nhìn sang cửa hàng Kohl's. Hắn nhìn xe cảnh sát đến, nhìn chúng tôi đến, rồi cuối cùng, vào lúc khoảng 4 giờ, hắn chỉ rời đi. Đi bộ xuống phố, vụ này là một trong những vụ mà chúng tôi không thực sự tìm ra được gì. Chúng tôi không bao giờ biết đứa trẻ đó là ai, chẳng ai báo cáo về vụ mất tích cả. Và cũng chắc chắn rằng chúng tôi không bao giờ tìm ra được gã đàn ông đã giết thằng bé. Nhưng chuyện chưa dừng lại ở đó. Một đống người có mặt trong cửa hàng khi chuyện đó xảy ra đã tự sát.
6 hay 7 người trong vài tháng ngay sau hôm đó. Tôi còn phát hiện ra khi vụ án được tái điều tra, người tiếp nhận là một gã trông khá trẻ tên là Smith, đã đi phỏng vấn lại một số nhân chứng, và thêm 16 người nữa cũng đã tự sát. Tên hung thủ của vụ án này không chỉ giết chết một đứa bé trai. Bất cứ thứ gì hắn đã làm, hoặc hắn là ai, hắn còn kéo theo rất nhiều người khác. Nhưng cậu bé đó, tôi sẽ không bao giờ quên được cảnh tượng ấy, cách thằng bé bị sắp đặt. Tôi chỉ cảm ơn Chúa vì tôi chưa bao giờ phải chứng kiến điều gì tương tự lần nào nữa. Một vài vụ khác có thể đã ảnh hưởng đến tôi nhiều hơn về tổng thể, nhưng hình ảnh đó chính là thứ khiến tôi không thể nào quên được. Xin lỗi vì sự chậm trễ. Khi tôi đăng 3 bài viết gần đây, ông tôi rất vui. Chúng tôi đã dành rất nhiều thời gian để đọc các bình luận, và điều đó mang lại cho ông một niềm vui mà tôi đã lâu không thấy. Sức khỏe của ông đã giảm sút một chút trong vài tuần gần đây, và ông yêu cầu tôi hứa sẽ không đăng thêm bất kỳ bản chép nào từ các cuộc trò chuyện của chúng tôi mà không có ông ngồi bên cạnh để cùng theo dõi các bình luận. Tôi đã giữ lời hứa đó. May mắn thay, giờ đây sức khỏe của ông đã trở lại mức như khi chúng tôi bắt đầu toàn bộ chuyện này, dù không phải tốt nhất, nhưng vẫn tốt hơn so với gần đây. Và tôi tự hào giới thiệu phần thứ 4 của những vụ án không thể giải thích. Không phải lúc nào cũng là con người, bạn biết đấy. Những vụ án không thể giải thích không chỉ giới hạn ở con người. Vào cuối những năm 80, đầu những năm 90, chúng tôi nhận được một cuộc gọi, nghi ngờ có án mạng xảy ra. Hộp thư của nạn nhân đầy ắp thư chưa mở. Cuối cùng có ai đó đã gọi cảnh sát để kiểm tra. Cảnh sát đến kiểm tra, nhìn qua cửa sổ và thấy máu trên thảm phòng khách lẫn trần nhà. Họ vào trong, kiểm tra toàn bộ ngôi nhà, và rồi chúng tôi được gọi tới. Tôi vẫn nhớ cuộc gọi đó, y hệt như những cuộc gọi liên quan đến các vụ án không thể giải thích. Ông thanh tra, chúng ta, lại có một vụ nữa. Chúng tôi luôn đoán được ngày hôm đó tệ thế nào qua giọng điệu của người gọi báo. Lần đó là tôi và một cộng sự tạm thời tên Malloy. Anh ta chuyển đến từ một bang khác, nhưng giống như bất kỳ thanh tra nào, anh ta đã nghe về những vụ án không thể giải thích. Ở chỗ làm cũ của anh ta, họ gọi những vụ này là vụ án bí ẩn. Tên gọi tuy khác nhau, nhưng vẫn là những chuyện đau đầu, khó hiểu như nhau. Dù sao đi nữa, chúng tôi đến ngôi nhà đó và thấy tất cả mọi người đều đứng bên ngoài. Ban đầu, chúng tôi nghĩ họ chỉ đang cố gắng bảo vệ hiện trường, nhưng sau đó nhận ra rằng tất cả đều rất căng thẳng, và họ giật mình khi chúng tôi đóng cửa xe. Họ đều cúi gằm mặt xuống đất, nói chung là hành xử rất bồn chồn. Chúng tôi hỏi xem chuyện gì đang xảy ra, nhưng không ai nói một lời. Chúng tôi đi lòng vòng hỏi xem nhà đã được kiểm tra hay chưa. Cuối cùng một anh cảnh sát trẻ mới gật nhẹ đầu, anh ta trông như mới ngày đầu làm việc vậy. Malloy và tôi bước vào nhà, và bạn biết đấy, trông nó hoàn toàn bình thường. Chỉ là một căn nhà ngoại ô bình thường. Có một vết ố trên thảm phòng khách, rất rõ ràng, đó là máu. Điều khiến nó càng dễ nhận ra hơn là máu đang nhỏ xuống từ trần nhà. Bạn đã bao giờ thấy trần nhà bị hư hại do lũ lụt chưa? Trông như chỉ cần một cái chạm nhẹ từ phía bên kia là sẽ sập xuống ngay ấy. Phần trần phía trên vết máu cũng y như thế, đỏ sậm và mỏng như một tờ giấy ướt. Vậy nên, hiển nhiên chúng tôi nghĩ phải có một thi thể trên lầu. Dựa vào cuộc gọi nhận được và cách những người bên ngoài hành xử, chúng tôi đang mong đợi một điều gì đó thật sự. Thật sự ghê rợn. Chúng tôi lên lầu, xác định căn phòng nằm ngay phía trên vết máu, nhưng khi mở cửa ra, bên trong chẳng có gì cả. Căn phòng hoàn toàn bình thường. Chưa đầy 2 giây sau khi chúng tôi mở cửa, đó là lúc chúng tôi nghe thấy nó lần đầu tiên. Cộc cộc, cộc cộc cộc. Cách duy nhất tôi có thể mô tả âm thanh đó là như có ai đó đang gõ ngón út, rồi nửa giây sau đến ngón áp út, rồi đến ngón giữa, ngón trỏ, ngón cái. Âm thanh liên tiếp rất nhanh. Malloy và tôi đồng loạt quay lại. Âm thanh đó nghe như có người đang gõ lên tường trong căn phòng đối diện với phòng của chúng tôi bên kia hành lang. Bây giờ, cửa phòng đó đang đóng. Theo như thông tin chúng tôi nhận được, người phụ nữ này sống một mình, không chồng, không con. Thậm chí bà ấy không có người thân nào sống trong tiểu bang, vậy nên không thể có ai khác ở đây cả. Malloy và tôi rút súng ra,
chúng tôi bắt đầu thực hiện quy trình quen thuộc với câu lệnh. Mở cửa ra, giơ tay lên vân vân. Nhưng không có ai đáp lại. Chúng tôi đứng yên ở đó một lúc lâu, súng chĩa thẳng vào tường. Tôi thì nhắm vào cánh cửa, còn Malloy thì giữ súng hướng về phía tường. Đứng mãi mà không nghe thấy gì, chúng tôi bắt đầu tự hỏi liệu âm thanh đó có phải vọng từ bên ngoài vào không. Đám cảnh sát tuần tra nói họ đã kiểm tra kỹ căn nhà và trước giờ họ chưa từng làm việc cẩu thả. Nhưng với cách họ hành xử kỳ lạ, chúng tôi muốn một thứ gì đó chắc chắn hơn. Ngay lúc tôi bước qua Malloy để tiến về phía căn phòng kia, chúng tôi lại nghe thấy âm thanh đó. Cộc cộc. Cộc cộc cộc. Lần này, âm thanh phát ra từ căn phòng nằm phía trong cùng của hành lang, cách một cánh cửa. Tôi hét lớn. Cảnh sát đây, bước ra hành lang giơ tay lên. Lại chẳng có ai trả lời. Cộc cộc, cộc cộc cộc. Lần này âm thanh phát ra từ bức tường phía đối diện căn phòng trước, nơi có cầu thang dẫn lên tầng trên. Malloy vẫn đứng ở cửa phòng, anh ta bước tới, nghiêng người qua để nhìn, rồi quay sang tôi lắc đầu. Không có ai ở đó cả. Loạt âm thanh tiếp theo, với cùng một nhịp điệu, phát ra từ phía trên chúng tôi, như thể ở trên gác xếp. Rồi cao hơn trên tường gần cầu thang, rồi dọc theo hành lang, rồi ngay dưới chân tôi, như thể có ai đó gõ lên trần phòng khách. Sau đó lại quay trở về bức tường ở căn phòng đối diện, cứ lặp đi lặp lại như một cuộc chạy trốn tí hon đang diễn ra khắp xung quanh chúng tôi. Tiếng động kéo dài khoảng 30 giây, rồi đột ngột dừng lại, nhanh như khi nó bắt đầu. Malloy và tôi đứng bất động tại chỗ gần 10 phút. Súng vẫn giương lên, cánh tay đã mỏi nhừ, không hiểu chuyện quái gì vừa xảy ra. Khi cả hai cuối cùng cũng bình tĩnh lại đủ để suy nghĩ một cách logic, chúng tôi quyết định kiểm tra lại toàn bộ căn nhà. Từ gác xếp xuống tầng 2, tầng trệt đến tầng hầm. Chúng tôi tự làm, đảm bảo mọi thứ được kiểm tra kỹ càng. Không có ai cả. Căn nhà này hoàn toàn trống rỗng, ngoại trừ chúng tôi. Vậy là chúng tôi phải xử lý việc trần nhà phòng khách đang rỉ máu, nhưng dường như không có nguồn máu nào cả. Phòng ngủ, nơi lẽ ra phải là vị trí của chỗ rỉ máu, và nơi đáng lẽ ra phải có thi thể, thì lại có một tấm thảm nhỏ trải trên sàn gỗ. Chúng tôi dọn tấm thảm đi, phát hiện một cái cửa nhỏ trên sàn nhà, kiểu như một cái nắp hầm tí hon. Nó có kích thước chỉ bằng một gói thuốc lá, với bản lề được làm chìm vào sàn. Tôi mở nó ra, chiếu đèn pin vào, nhưng chẳng có gì bên trong, không có dấu vết nào về nguồn máu. Ngay cả khi chúng tôi gọi thêm người đến tháo rời sàn gỗ, kiểm tra lớp cách nhiệt bên dưới, tất cả đều khô ráo. Ở phần vật liệu làm trần của căn phòng bên dưới, có mặt dưới bị máu thấm đẫm, nhưng mặt trên lại hoàn toàn khô. Điều đó, tôi nói thật là không thể nào. Giống như nguồn máu nằm ở giữa một lớp thạch cao dày chỉ khoảng 1 đến 2 cm. Đó là một ngày thực sự dài đằng đẵng, tôi nói thật với bạn. Đến tận khuya, có lẽ tầm từ 2 giờ đến 2 giờ 30 phút sáng, Malloy và tôi vẫn còn ở ngôi nhà tiếp tục kiểm tra xung quanh. Cuối cùng cũng có một số người đến như đội lấy dấu vân tay, đội chụp ảnh hiện trường, họ làm công việc của mình. Khi tôi và Malloy đang đứng trong bếp thì anh ta nói, cậu có nghe thấy gì không? Tôi ngơ ngác trả lời, không, tôi không nghe thấy gì cả. Anh ta lại nói, lại nữa kìa. Tôi cố lắng tai nghe xem anh ta đang nghe thấy gì. Và khi tôi quay lại để hỏi anh ta nghĩ mình đã nghe thấy gì, tôi sẽ không nói dối bạn. Tim tôi như ngừng đập. Malloy đứng đó, nhìn thẳng vào mắt tôi, nhưng trông như anh ta đang nhìn xuyên qua tôi. Mặt anh ta hoàn toàn trơ ra, vô hồn, và đôi mắt anh ta như bị tắt đi vậy, không còn sự sống trong đó. Miệng anh ta há hốc, giống như anh ta đã hoàn toàn mất ý thức. Malloy, tôi gọi. Anh ta chỉ đứng nhìn xuyên qua tôi, đến mức tôi phải quay lại xem có ai đứng sau lưng mình không. Khi tôi quay lại, Malloy đang chỉ tay về phía cửa dẫn xuống tầng hầm. Tôi nhìn sang và thấy cửa đóng. Khi tôi quay lại lần nữa, Malloy vẫn đang chỉ tay, nhưng khuôn mặt anh ta đã trở lại bình thường, có sức sống như trước. Tôi hỏi Malloy chuyện quái gì vừa xảy ra vậy, và anh ta chỉ nói, cậu không nghe thấy à? Tôi nói, mình không nghe thấy gì cả. Anh ta bảo chúng tôi cần kiểm tra lại tầng hầm. Chúng tôi tiến tới, mở cửa ra, nhưng bây giờ đèn không bật được nữa. Cả ngày nay, đèn vẫn hoạt động bình thường, nhưng giờ chúng đột nhiên tắt ngấm. Chúng tôi lấy đèn pin ra và đi xuống dưới. Tôi hỏi anh ấy tại sao lại phải kiểm tra tầng hầm lần nữa, nhưng Malloy cứ lặp đi lặp lại.
Chúng ta phải kiểm tra lại tầng hầm. Cậu không nghe thấy gì à? Chúng tôi xuống đó và mọi thứ trông bình thường như suốt cả ngày hôm nay. Cộc cộc, cộc cộc. Âm thanh lần này như gõ vào một trong những giá kim loại dọc theo tường tầng hầm. Chúng tôi chiếu đèn pin khắp nơi, nhưng chẳng có gì, chẳng có ai. Cộc cộc, cộc cộc cộc. Lần này âm thanh phát ra từ một chiếc hộp các tông. Cậu không nghe thấy gì à? Malloy lại hỏi. Tiếng gõ bắt đầu vang lên xung quanh chúng tôi. Nó vọng lên từ kim loại, từ thùng giấy bìa cứng, từ nhựa, gỗ, tường thạch cao, tường xi măng. Âm thanh vang dội đến mức chói tai. Tôi lia đèn pin khắp nơi và cuối cùng chiếu vào Malloy, lúc này đã đứng ở góc phòng. Khuôn mặt anh ấy lại trơ ra, vô hồn như trước, và anh ấy đang chỉ lên trần nhà, ngay phía sau tôi. Tôi tự nhận mình là một người can đảm, nhưng khoảnh khắc đó, tôi sợ đến mức không thể tả nổi. Tôi không muốn quay lại, cảm giác như có thứ gì đó đứng ngay sau tôi, nhìn chằm chằm vào tôi, chờ tôi quay đầu. Cậu không nghe thấy gì à? Malloy lặp lại. Cậu không nghe thấy gì à? Cậu không nghe thấy gì à? Cậu không nghe thấy gì à? Anh ấy cứ nói đi nói lại, lặp đi lặp lại, rồi bắt đầu nói líu lưỡi, như thể đang say rượu. Tôi gào lên bảo anh ấy ngậm miệng lại, sợ đến phát điên. Và đã có nhiều thứ xảy ra khiến bạn phải gãi đầu, phải tự hỏi cái đéo gì thế. Nhưng rồi, tôi gom đủ can đảm để quay lại. Malloy vẫn tiếp tục lặp đi lặp lại câu đó, nhưng tôi quay đầu và ngước lên nơi anh ấy chỉ. Trên trần tầng hầm có một mảng thạch cao mới hơn phần còn lại, và nó có kích thước y hệt cái cửa nhỏ trên sàn tầng 2. Chúng tôi đã đi khắp căn nhà nhiều lần, đến mức không đếm nổi, và chưa từng nhận ra cánh cửa đó cho đến bây giờ. Điều này thật khó tin. Tiếng gõ dường như ngày càng lớn hơn, nhanh hơn. Malloy thì cứ hét lên liên tục, và tôi sợ đến mức nghĩ mình có thể tè ra quần. Tiếng gõ trở nên quá lớn, khiến tôi phải bịt tai lại. Cúi rạp người xuống, tôi thề rằng nó lớn đến mức cả khu phố bên kia cũng nghe thấy. Rồi đột nhiên, tất cả dừng lại. Tôi nhìn sang Malloy và thấy anh ấy đang dùng 2 bàn tay bụm mặt lại và khóc nức nở. Rồi anh ta lẳng lặng đi lên cầu thang, ra khỏi tầng hầm mà không nói một lời. Tôi muốn chạy ra khỏi đó ngay lập tức, nhưng đồng thời tôi không muốn bỏ qua trách nhiệm của mình. Tôi hét lên cầu thang, gọi mấy người thợ xây xuống và bảo họ gỡ cả mảng vữa chỗ cái cửa nắp nhỏ. Họ tháo những chiếc ốc vít, và khi một bên của tấm vữa được hạ xuống thấp hơn bên còn lại, một cái túi nhỏ trượt ra và rơi xuống đất. Trong túi là những ngón tay, 3 ngón tay. Nếu tôi nhớ không lầm, đó là ngón trỏ, ngón áp út và ngón út. Sau đó, chúng tôi đi lên tầng trên, và khi làm vậy, chúng tôi phát hiện ra những chỗ giống như ở tầng hầm xuất hiện khắp nơi. Trần phòng khách đã ngừng chảy máu, nhưng bây giờ lại có thêm nhiều hộc ẩn giấu như thế này. Chắc phải có 5 hoặc 6 cái ở mỗi tầng của ngôi nhà. Bên trong mỗi hộc ẩn giấu đều có những túi chứa các ngón tay, từ ngón út đến ngón cái. Chúng tôi đã cho kiểm tra tất cả. Theo những gì xác định được, ít nhất một số ngón tay thuộc về các chủ nhà trước đây, kéo dài qua nhiều thập kỷ. Hóa ra những người từng sống trong ngôi nhà này đều đã chết. Một người thì tự tử, nhưng những người còn lại chết vì nguyên nhân tự nhiên. Điều kỳ lạ là tất cả các ngón tay đều ở trong tình trạng hoàn hảo, như thể vừa mới được cắt ra khỏi cơ thể và chưa bắt đầu phân hủy. Chuyện này chẳng hợp lý tí nào. Về Malloy, anh chàng đồng nghiệp đáng thương của tôi, anh ấy nghỉ việc ngay ngày hôm sau và từ chối nói về những gì đã xảy ra trong đầu anh ta hôm đó. Anh ấy đã cố tự tử 2 lần, theo tôi biết, và giờ đang sống với con gái ở Monterey, California. Trong vài năm sau đó, tôi thỉnh thoảng cố gắng hỏi thăm anh ấy, và anh ấy dường như vẫn có những cơn hoảng loạn. Đôi khi anh ấy hét lên, "Cậu không nghe thấy à?" lặp đi lặp lại. Tôi đáng lẽ phải quay lại ngôi nhà đó vài ngày sau. Thực ra, tôi đã đến, nhưng khi đứng trước cửa tôi không thể bước vào. Nỗi sợ hãi lại trỗi dậy, khiến tôi cảm thấy như sắp ngất đi. Tôi biết ngay từ đầu rằng chuyện này không có lời giải thích. Tôi vẫn cố gắng làm tròn bổn phận, cố tìm ra câu trả lời, nhưng tôi từ chối quay lại ngôi nhà đó. À, còn về người phụ nữ sống trong ngôi nhà đó thì sao? Một người hàng xóm ở cuối con đường đã nhìn thấy bà ấy đi bộ vào buổi sáng khi chúng tôi nhận được cuộc gọi. Nhưng vài ngày sau, bà ấy không còn nhận thư nữa vì lý do nào đó, dù rõ ràng vẫn đang ở nhà. Bà ấy đi bộ dọc con đường và bước ra đường lớn. Chúng tôi lần theo camera an ninh
Nhưng khi bà ấy rẽ từ đại lộ North vào đường số 92, bà ấy cứ thế biến mất vào không khí, như thể tan thành hư vô. Tôi đã tự hỏi suốt một thời gian dài về chuyện gì đã xảy ra với bà ấy, cho đến một ngày. Gần 7 năm sau sự việc đó, chúng tôi nhận được một cuộn băng qua đường bưu điện, gửi đến sở cảnh sát, ghi địa chỉ cho cả tôi và Malloy. Đó là một đoạn băng an ninh từ một trạm xăng. Mốc thời gian được ghi lại vào đúng ngày hôm sau khi chúng tôi đến nhà bà ấy, tức là một ngày sau khi bà ấy biến mất, khoảng 2 giờ sau đó. Ở phía bên kia đường của trạm xăng, có vài người đang chặt cây. Người phụ nữ đó đã bước tới khu vực những người này đang làm việc, đặt túi xách của bà ấy xuống với chiếc thẻ căn cước để trên đó. Bà ấy nghiêng người về phía trước, như thể đang lấy đà, rồi lao đầu vào máy nghiền gỗ. Ghê rợn, đúng không? Nhưng có điều còn khó hiểu hơn thế. Đoạn băng đó đến từ một trạm xăng ở Florida, cách ngôi nhà nơi bà ấy sống khoảng hơn 1.900 km. Chúng tôi không bao giờ hiểu được bằng cách nào bà ấy đi từ góc đường số 92 và đại lộ North đến Tampa Bay, bang Florida chỉ trong chưa đầy 2 tiếng. Vài ngày sau, tôi quay lại nhà ông nội và ông lập tức khiến tôi háo hức với vụ án tiếp theo của mình. Cháu biết không, có lẽ ông nên kể cho cháu về vụ án không thể giải thích đầu tiên mà ông từng xử lý. Cả ông nội tôi và tôi đều rất biết ơn những lời chúc tốt đẹp của mọi người. Thật sự còn hơn những gì chúng tôi có thể diễn đạt bằng lời. Việc đăng lên những câu chuyện này đã trở thành điều khiến ông háo hức. Theo như lời ông nói, ông biết rằng cuối cùng mình cũng có thể công khai tất cả những chuyện kỳ quái diễn ra trên thế giới này mà không phải lo lắng việc sở cảnh sát sẽ gây phiền toái. Thật sự rất tốt. Nó khiến ông thấy nhẹ nhõm. Ông biết mình sẽ không còn sống được bao lâu nữa, nhưng nếu mọi người thực sự thích đọc về các vụ án này, ông không nghĩ còn cách nào tốt hơn để tận hưởng phần đời còn lại của mình trước khi kết thúc cuộc hành trình. Nhớ cảm ơn họ dùm ông già với những câu chuyện kỳ quặc này nhé. Vậy là câu chuyện sẽ bắt đầu với danh xưng tôi là đại diện cho ông nội nhé. Về câu chuyện đầu tiên của những vụ án không thể giải thích là vào năm 1976 hay 77 gì đó, tầm khoảng 1 năm sau khi tôi được thăng chức thanh tra. Dù sao thì tôi đang ngồi ở bàn làm việc khi trung sĩ tiến đến và thì thầm gì đó với cộng sự của tôi là lão Manthe. Tôi nghĩ trước đây tôi đã kể với các bạn về ông ấy rồi. Các bạn biết chuyện gì đã xảy ra với ông ấy mà. Sau khi thì thầm xong, trung sĩ quay trở lại văn phòng, còn Manthe thì chỉ hơi cúi đầu một chút. Tôi hỏi ông ấy chuyện gì xảy ra và ông ấy đứng lên, bảo tôi đi theo. Chúng tôi lên xe và trên đường đến nơi nào đó, ông ấy bắt đầu một bài diễn văn ngắn. Bây giờ tôi sẽ kể lại theo trí nhớ của mình. Manthe đã bắt đầu như thế này. Tôi đã làm thanh tra được 11 năm rồi. Tôi đã phá được rất nhiều vụ án. Tuy không phải là thanh tra giỏi nhất, nhưng tôi rất giỏi trong công việc của mình. Nói chung, nếu có một vụ giết người, tôi sẽ bắt được thủ phạm. Dù cho đó là đàn ông, phụ nữ, một lần thậm chí còn là một con chó. Ý tôi là thế đấy, nhưng đôi khi... Ông ấy nói tiếp, có những vụ án mà cậu không thể giải quyết, cho dù cậu giỏi đến đâu. Đôi khi mọi thứ chẳng có chút logic nào. Manh mối đưa cậu vào ngõ cụt, bằng chứng thì chỉ làm nảy sinh thêm câu hỏi. Cậu biết đấy, khi xếp hình, đôi khi cậu sẽ có cái hộp ở đó để thấy được bức tranh hoàn chỉnh mình cần hoàn thành, đúng không? Nhưng đây lại giống như cậu đang giải một câu đố. Cậu biết nó phải trông như thế nào. Cậu có tất cả các mảnh ghép trước mặt, nhưng chúng lại không khớp với nhau. Không có lý do gì cả. Chúng chỉ là không khớp. Phía sở cảnh sát không thích để mấy chuyện này bị lộ ra ngoài. Không phải cậu bị bắt buộc phải giữ bí mật hay gì đâu. Đừng nghĩ tôi dọa dẫm cậu. Nhưng họ thích giữ chúng im lặng, không muốn làm dân chúng hoảng sợ, cậu hiểu chứ? Ở sở, chúng tôi có một cái tên cho những vụ như thế này, chỉ là một cái tên ngớ ngẩn thôi. Chúng tôi gọi chúng là vụ án không thể giải thích, bởi vì chúng đúng là như vậy. Không thể hiểu nổi. Cậu chắc hẳn đã từng nghe ai đó nhắc đến chúng trước đây rồi. Tôi đã nghe qua rồi. Thuật ngữ không thể phá giải từng được nhắc đến ở đâu đó, nhưng tôi chưa bao giờ thực sự biết nó có nghĩa là gì. Vậy là Manthe nói, chúng ta đang trên đường tới một vụ đây. Tôi biết sớm muộn gì chúng ta cũng sẽ gặp phải một vụ.
Trung sĩ lấy thông tin từ đội cảnh sát tuần tra ở hiện trường. Chúng tôi lái xe tới Oak Creek. Các bạn biết khu đất nông nghiệp ở đó không? Phải đi qua một con đường đất dài giữa hai cánh đồng bắp khổng lồ. Cuối cùng thì cũng thấy ngôi nhà hiện ra. Có mấy xe cảnh sát đậu xung quanh, băng phong tỏa giăng kín, đầy đủ các thứ. Chúng tôi dừng xe và trung úy cũng ở đó. Tôi không quen với việc này lắm, vì thường mấy người cấp bậc cao ít khi đến hiện trường. Mante nói nhỏ với tôi, bất cứ khi nào có một vụ kỳ lạ, họ sẽ cử một người cấp cao tới. Trung úy chỉ lắc đầu và bảo chúng tôi, chúc may mắn. Vậy là chúng tôi bước qua giải phân cách, mọi người đang bận rộn làm công việc của họ. Có một nhóm đứng quanh một cột cờ lớn. Chúng tôi đi về phía ngôi nhà để nói chuyện với những cảnh sát phản ứng đầu tiên. Và tôi nghe loáng thoáng vài người nói chuyện kiểu, chuyện này không thể nào lý giải được, làm sao điều này có thể xảy ra, vân vân. Ngay lập tức tôi cảm thấy có gì đó rất bất thường, nhưng tôi vẫn chưa biết tại sao chúng tôi lại ở đây. Khi vào nhà, có vài cảnh sát tuần tra đứng ở trước sảnh. Ngôi nhà, nó không phải là một nơi đẹp đẽ, không có tường, hoặc đúng hơn là không có vách thạch cao. Chỉ có khung gỗ, giống như có ai đó bắt đầu xây dựng ngôi nhà nhưng bỏ dở giữa chừng. Chúng tôi tiến lên và hỏi xem chuyện gì đã xảy ra. Hai sĩ quan bảo chúng tôi đi theo họ lên tầng trên. Một trong số họ nói, tôi đã làm việc được khoảng 2 năm, đã chứng kiến nhiều chuyện kinh khủng, nhưng đây chắc chắn là điều tệ nhất mà tôi từng thấy. Họ dẫn chúng tôi đến một phòng ngủ trên tầng 2, và trước khi bước vào, một sĩ quan nói, chuẩn bị tinh thần đi. Tôi không nhớ mình đã mong đợi gì, có lẽ là rất nhiều máu, nội tạng, đại loại thế. Nhưng không có gì cả, không hề có dấu vết lộn xộn nào. Căn phòng hoàn toàn sạch sẽ, như thể vừa được lau dọn kỹ càng bằng bàn chải đánh răng ngay trước khi chúng tôi bước vào. Căn phòng ngủ trống rỗng, chỉ có một cái bàn nhỏ, loại giống như cái kệ tivi ấy. Có một cái như vậy, và trên đó là những dụng cụ y tế. Bạn biết đấy, băng gạc, vải quấn, dao mổ, kéo, chì khâu, tất cả đều sạch sẽ như mới. Nhưng cái xác, có một cái xác nằm trên sàn tựa vào tường, giống như người đó đang ngồi xuống nửa chừng. Đôi chân đã được khâu vào. Chúng nhạt màu hơn phần còn lại của cơ thể, giống như đôi chân rõ ràng là của một người khác. Điều kỳ lạ là không có máu, nhưng cùng lúc lại có bằng chứng cho thấy cái ca phẫu thuật này, nếu có thể gọi là vậy, đã diễn ra ngay trong phòng này. Càng kỳ lạ hơn nữa, một trong những bàn tay của người này cũng là được khâu lại, nhưng chỉ có một bàn tay. Bàn tay phải của người này, nó đúng là của anh ta. Ha ha, và nó đang cầm một cây kim khâu và chỉ, giống như thằng cha này tự làm việc này với chính mình. Vấn đề là đôi chân và bàn tay còn lại của người đó, những cái thực sự thuộc về hắn thì không thấy đâu cả. Dù chuyện này thật là rùng rợn, nhưng mùi thì mới thật sự là đáng sợ nhất. Đó là mùi xác chết kinh khủng nhất tôi từng gặp, và tôi đã ngửi qua khá nhiều cái xác rồi. Sau đó, họ làm một cuộc phẫu thuật khám nghiệm tử thi. Nguyên nhân cái chết không thể xác định, nhưng mức độ phân hủy bên ngoài cơ thể là chắc chỉ vài giờ trước khi Mante và tôi đến hiện trường thôi. Tôi không nhớ cuộc gọi đến như thế nào, hay là làm sao mà người ta phát hiện ra có vụ giết người ở đó. Nhưng khi chúng tôi tới, cái xác vẫn còn tươi mới mà. Họ mổ tử thi không lâu sau đó, nhưng mức độ phân hủy bên trong cơ thể, các cơ quan nội tạng thì sao? Ít nhất là 1 tháng trời. Cứ như thể hắn ta đã ngồi tựa vào bức tường đó suốt 1 tháng trời. Giờ thì tôi không biết bạn biết bao nhiêu về quá trình phân hủy cơ thể của con người. Hy vọng là không nhiều. Ha ha, nhưng nó diễn ra theo từng giai đoạn. Ngay sau khi người ta chết, vài ngày đầu không có gì thay đổi nhiều. Sau đó cơ thể sẽ bắt đầu phồng lên và các hiện tượng khác. Khoảng 1 tuần sau, da sẽ bắt đầu chuyển sang màu đen. Và như tôi đã nói, không có dấu hiệu nào của việc này xảy ra lúc đó. Nhưng bên trong, khoảng hơn 1 tuần sau, các bộ phận sẽ bắt đầu phân hủy. Giòi, côn trùng, sâu bọ, tất cả sẽ bắt đầu đẻ trứng và ăn các cơ quan nội tạng. Và các cơ quan nội tạng sẽ bắt đầu phân rã, chất dịch sẽ rỉ ra khỏi cơ thể. Nghe thật kinh tởm phải không? Nhưng bên ngoài cơ thể vẫn ổn, xét về mức độ phân hủy. Nhưng bên trong thì tôi không biết phải nói thế nào. Nó chỉ là những mảnh vụn, như trái cây sấy khô vậy. Phổi, lá lách, thận, bàng quang, dạ dày,
Tất cả đã bị phân hủy, phủ đầy giòi bọ. Điều này chẳng hợp lý chút nào. Wow, chắc chắn hoàn toàn là không thể nào. Và còn kỳ lạ hơn thế nữa, như tôi đã nói, căn phòng hoàn toàn sạch sẽ, nhớ không? Không có một giọt máu nào. Đó là vì thi thể đã bị rút sạch máu hoàn toàn. Tôi có thể nói là hoàn toàn. Thi thể không nên trông như thế bên ngoài, nếu xét đến những gì đã xảy ra bên trong. Nếu tôi không nhìn thấy tận mắt, tôi đã thề với bạn rằng đó là một bức tượng sáp hay gì đó. Nhưng điều đó không phải là điều kỳ lạ nhất, ít nhất là không phải với tôi. Bạn nhớ tôi nói khi chúng tôi đến, có một nhóm cảnh sát đang tụ tập quanh cột cờ bên ngoài ngôi nhà chứ. Khi chúng tôi xong việc lục soát quanh nhà, cố gắng tìm hiểu chuyện gì đã xảy ra, những người đưa chúng tôi vào nhà bảo chúng tôi theo họ ra ngoài. Chúng tôi đi xuống cột cờ, và cái cột này lớn lắm, phải đến 8-9 mét cơ. Nó cao, lớn như cột cờ bạn thường thấy ở các trường học. Chúng tôi đến đó và cố gắng dạt mọi người ra để chúng tôi có thể thấy tất cả những gì đang gây xôn xao. Mante đi phía trước tôi, và tôi nghe ông ấy nói Chúa ơi. Tôi nhìn quanh ông ấy và thấy tất cả mọi người đang nhìn gì. Có một cái xác ở dưới chân cột cờ. Không phải là ở bên cạnh nó, cũng không phải là ở gần nó, mà cái cột cờ đã xuyên qua phần xương ức dưới của người đàn ông. Máu đã tụ lại quanh khu vực đó, và nhìn vào đó tôi có thể thấy người đàn ông này không chết lâu hơn vài giờ. Sau đó, chúng tôi được biết rằng cột cờ đã có mặt ở đó từ những năm 60. Ít nhất theo giấy tờ, nó không được thay thế gì kể từ đó. Có 2 lá cờ ở trên đỉnh, một lá cờ Mỹ và một lá cờ của tiểu bang. Cả hai đều bay trong gió, và chúng đều sạch. Ngoài việc cờ bị bạc màu do thời tiết, chúng đều sạch sẽ. Bản thân cái cột cờ cũng vậy. Có chút bụi bẩn, có thể, nhưng để một cái xác bị xuyên qua như vậy và trượt dọc xuống cột cờ, thì cả cột cờ và lá cờ đều phải dính đầy máu và nội tạng. Và không có cách nào mà một ai đó có thể nâng cột cờ lên khỏi mặt đất rồi thả xuống người đàn ông này, hoàn toàn không thể. Điều kỳ lạ nhất về vụ này người đàn ông chết vì phình động mạch não. Và trước khi tôi quên, người đàn ông bị cột cờ đâm xuyên qua là chủ sở hữu của mảnh đất đó. Còn người đàn ông trong nhà, người tự khâu một cánh tay và một cặp chân mới cho mình thì sao? Anh ta cũng chưa từng được nhận diện, và cả những tay chân mới của anh ta cũng vậy. Ông của tôi sau đó nói, vậy là giờ cháu đã biết về vụ đầu tiên. Lần sau khi cháu đến, ông sẽ kể cho cháu về vụ cuối cùng. Đừng lo, giữa chúng vẫn còn vài vụ nữa. Ông cũng đang tính gọi cho một vài đồng nghiệp. Chắc chắn có những vụ khác ở các bang và sở mà ngay cả ông cũng chưa từng nghe đến. Như mọi khi, ông nội và tôi cùng nhau đọc các bình luận trên những bài đăng này. Ông hoàn toàn yêu thích việc nghe những điều các bạn chia sẻ. Ông thích những giả thuyết của các bạn, rất cảm kích những lời chúc tốt đẹp, nhưng ông phủ nhận những lời khen ngợi rằng mình là một người đàn ông dũng cảm phi thường, xứng đáng được tán dương. Ông thường nói, tôi chỉ làm những gì công việc yêu cầu thôi. Những người dũng cảm thực sự là những người đã bị ảnh hưởng nhiều hơn bởi những kẻ không thể tin được. Những người đó, cả nam lẫn nữ, vẫn còn ở đây hôm nay, dù các vụ án đó đã lấy đi một phần của họ, một phần lớn hơn nhiều so với những gì nó đã lấy từ tôi. Họ mới là những người nên được khen ngợi, những người đồng nghiệp mà tôi từng làm việc chung trong nhiều năm, những người đã không còn như trước sau khi một trong những vụ án đó đặt chân lên bàn làm việc của chúng tôi. Hãy nói với họ rằng tôi cảm kích, nhưng họ cũng sẽ làm những điều giống như tôi đã làm trong những tình huống đó. Vì một lý do nào đó, tôi chỉ may mắn không đứng ở vị trí nguy hiểm trực tiếp khi một vụ án kiểu như thế cướp đi một trong số chúng tôi. Chỉ là may mắn thôi. Được rồi, giờ sẽ là một câu chuyện cho các bạn đây. Trong cả sự nghiệp của mình, tôi chỉ từng được đối mặt với một kẻ giết người hàng loạt. Bạn biết đấy, không phải là chúng tôi mong muốn có một kẻ giết người hàng loạt ngoài kia đâu. Tất nhiên là không. Nhưng những vụ án đó là những thứ có thể làm nên sự nghiệp. Chuyện này xảy ra khoảng 2 năm trước khi tôi dự định nghỉ hưu. Nên là vào năm 99 hay 2000 gì đó. Nếu tôi có thể tóm được một kẻ giết người hàng loạt, đó sẽ là điểm nhấn cho toàn bộ sự nghiệp của tôi. Lẽ ra tôi nên biết ngay từ đầu rằng đây sẽ là một vụ án không thể giải quyết. Nhưng
tôi cũng không biết nữa. Có lẽ là do hy vọng và cái lợi của việc nhìn lại mọi chuyện sau này. Trong văn phòng, chỉ giữa chúng tôi với nhau, chúng tôi gọi thằng khốn bệnh hoạn này là kẻ đi ngược. À, này chúng tôi chưa bao giờ công nhận mình là những người sáng tạo cả. Chúng tôi gọi hắn như thế vì đã vài lần, thực ra là nhiều lần, chúng tôi bắt gặp hắn trên camera. Hắn tiếp cận các nạn nhân, nhưng lại đi lùi về phía họ. Hắn đứng quay lưng về phía họ và nói chuyện với họ. Hắn luôn mặc cùng một bộ đồ. Một chiếc áo khoác đen dài với mũ trùm đầu lớn và kín. Mùa đông hay mùa hè không quan trọng. Hắn luôn mặc như vậy và luôn đi ngược. Bây giờ, nếu bạn đang đi bộ trên đường và thấy ai đó đi lùi về phía mình, bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ tránh xa cái thằng kỳ quặc đó, đúng không? Nhưng với gã này thì hoàn toàn ngược lại. Hắn bước đến gần những người đó và họ dừng lại. Họ nói chuyện với hắn, nói chuyện với cái gáy của hắn. Sau khi trò chuyện một lúc, khoảng 20 đến 30 giây, hắn quay người bước đi theo hướng ngược lại và họ sẽ đi theo hắn. Chúng tôi cố theo dõi hắn qua camera và đây là lúc mọi chuyện bắt đầu trở nên thực sự kỳ lạ. Ở trung tâm thành phố, bạn biết đấy, trên đường có rất nhiều camera. Có một lần, giữa ban ngày, hắn dẫn đi một người. Chúng tôi lấy được đoạn phim từ 6 camera khác nhau. Hắn bước đến gần người đàn ông này. Người đó nói chuyện với cái gáy của hắn trong 1 phút, rồi họ bắt đầu đi. Bây giờ, bạn sẽ nghĩ rằng nếu hắn tiếp cận họ bằng cách đi lùi, rồi bắt đầu đi hướng khác mà không quay đầu lại, thì thực ra hắn đang đi bình thường, đúng không? Nhưng trên tất cả các camera, lưng của hắn luôn quay về phía camera. Camera hướng đông trên đường Juno, lưng hắn quay về phía đó. Camera hướng tây trên Juno, lưng hắn vẫn quay về phía đó, đi ngược. Camera hướng bắc trên Water Street, lưng hắn vẫn quay về phía camera. Nghe không hợp lý đúng không? Nếu hắn đi hướng đông trên Juno và bạn nhìn từ phía nam, lẽ ra bạn sẽ nhìn thấy mặt bên của hắn đúng chứ? Không, thưa bạn. Lưng của hắn quay về phía camera và hắn đi ngang. Chân này bắt chéo qua chân kia. Hoàn toàn không có nghĩa lý gì sất. Tất cả các camera đều ghi cùng một thời gian, nhưng chúng tôi đang xem hắn bước đi theo những dáng đi khác nhau, rõ rệt cùng một lúc. Khi hắn quẹo qua đủ số góc phố, hắn và người đi cùng sẽ biến mất. Chúng tôi luôn kiểm tra các tòa nhà gần đó, nhưng không bao giờ tìm thấy dấu vết gì chứng minh họ từng ở đó. Cuối cùng, chúng tôi cũng tìm thấy các nạn nhân, nhưng chuyện đó tôi sẽ kể sau. Dù sao đi nữa, vì cái chuyện camera này, chúng tôi hiển nhiên chưa từng thấy mặt hắn, không một lần nào. Chúng tôi đã săn lùng gã này trong suốt 2 năm, thẩm vấn. Hàng trăm người ở các khu vực mà thằng khốn này dẫn nạn nhân của hắn đi. Tất cả đều nói cùng một điều. Tôi chỉ thấy lưng của hắn, lưng hắn luôn quay về phía tôi. Tôi chỉ nghĩ đó là một gã kỳ quái đi ngược trên đường. Không ai trong số họ từng nhìn thấy mặt hắn, ngoại trừ một người phụ nữ. Chúng tôi đã cử một vài cảnh sát mới ra trường đi khảo sát sau khi kẻ đi ngược dẫn theo một bé gái 13 tuổi ở khu quận 3. Họ đến từng căn hộ gõ cửa và có một người phụ nữ tầm ngoài 40 tên là Catherine gì đó. Mà thôi, không quan trọng. Khoảng 1 tuần sau khi cô bé mất tích, chúng tôi đến gặp người phụ nữ này, Catherine, và thật khó để diễn tả, nhưng trông như thể cô ta bị xé ra từ một tạp chí này và dán vào một tạp chí khác. Căn hộ của cô ta thì không chê vào đâu được. Bạn biết đấy, mức sống ở khu quận 3 không hề thấp chút nào. Cô ta có những kệ sách lớn, tivi màn hình to, đồ nội thất sạch sẽ, cô ta còn là một luật sư nữa. Nhìn vào căn hộ và những bức ảnh treo quanh nhà, có thể thấy cô ta là một người chuyên nghiệp thực thụ. Nhưng bản thân cô ấy thì trông như đã trải qua thời kỳ tồi tệ nhất. Trong những bức ảnh đó, cô ấy là một phụ nữ hấp dẫn, ăn mặc chỉn chu, tóc tai gọn gàng, nụ cười trắng sáng rạng rỡ. Nhưng khi chúng tôi gặp cô ấy trông như đã không tắm rửa trong nhiều tuần. Tóc rối bù, răng bẩn, cả người cô ấy trông như một mớ hỗn độn. Và cô ấy rất sợ hãi. Cô ấy thu mình lại trong một chiếc ghế ở góc phòng, nhìn chăm chăm vào cửa trong khi nói chuyện với chúng tôi. Cô ấy run rẩy như một chiếc lá. Chúng tôi ngồi xuống để hỏi chuyện, hỏi cô ấy đã thấy những gì. Giọng cô ấy run rẩy, thì thầm như thể có ai đó trong phòng mà cô ấy không muốn nghe được. Hắn đi lùi đến gần cô bé. Tôi đã nhìn thấy hắn làm điều đó. Hắn đi lùi đến gần cô bé và chỉ đứng đó. Tôi không ở quá gần họ. Nhân chứng lắp bắp, rõ ràng là rất sợ hãi. Cô ấy nói tiếp.
nhưng tôi có thể thấy cô bé đang nói chuyện với hắn. Tôi đang đi bộ trở về văn phòng và tôi đi lại gần hơn một chút. Khi đi ngang qua, tôi vứt ly cà phê vào thùng rác bên cạnh họ và hắn cứ lặp lại một câu gì đó, lặp đi lặp lại, luôn luôn là câu đó. Còn cô bé thì nói chuyện với hắn như thể họ đang có một cuộc hội thoại vậy. Tôi hỏi cô ấy, hắn đã nói gì? Và cô ấy bắt đầu thở gấp, gần như hoảng loạn. Phải mất 10 phút chúng tôi mới trấn an được cô ấy. Nhưng chúng tôi phải biết hắn đã nói gì. Cô ấy nói, hắn cứ lặp đi lặp lại câu, ngôi nhà có còn là nhà không khi bạn không ở đó? Và hắn khịt mũi một chút, như thể bị cảm lạnh vậy. Rồi lại lặp lại, ngôi nhà có còn là nhà không khi bạn không ở đó? Hắn lại khịt mũi một lần nữa và lặp lại, ngôi nhà có còn là nhà không khi bạn không ở đó? Và lại khịt mũi. Rồi thì cô ấy bắt đầu khóc nức nở. Chúng tôi phải đợi một lúc để cô ấy bình tĩnh lại. Sau đó cô ấy nói tiếp. Rồi tôi nhận ra mỗi lần hắn nói nó đều giống nhau hoàn toàn, như thể đó là một đoạn băng ghi âm được tua đi tua lại. Khi nghe điều đó, tôi cảm giác như có thứ gì đó tác động lên tôi. Tôi nghĩ mình sẽ gục ngã ngay tại đó, không biết sao nữa, nhưng tôi nghĩ mình sẽ chết. Tôi hỏi cô ấy, vậy còn đứa trẻ, nó đã nói gì? Cô ấy cố gắng nén tiếng khóc và nói, con bé, như thể nó nghe thấy thứ gì đó khác với tôi. Nó cứ nói, ồ đúng vậy, tôi cũng thích ở đó lắm. Thật sao, còn anh thì sao? Thật tuyệt, thật không hề hợp lý chút nào. Tôi ngồi xuống gần cô ấy hơn, cố gắng an ủi hết sức, rồi hỏi lại, cô có nhìn thấy mặt hắn không? Mắt cô ấy lại rưng rưng, tay bắt đầu run rẩy, tôi có thể thấy cô ấy sắp gục ngã lần nữa. Rồi cô ấy thì thầm, khuôn mặt, khuôn mặt, khuôn mặt. Rồi đột nhiên cô ấy hét lên, khuôn mặt, khuôn mặt. Chúng tôi cố trấn an cô ấy, nhưng rồi cô ấy bỗng dưng im bặt, như thể cô ấy ngừng thở trong một giây, sau đó nhìn chằm chằm vào khoảng không vô định. Rồi, như thể cô ấy tự trấn tĩnh lại trong chớp mắt, cô ấy nói, xin lỗi, tôi cần vào phòng tắm một chút. Trước khi để cô ấy đi, tôi hỏi lần nữa, liệu cô ấy có thể mô tả khuôn mặt của gã kia không? Lúc này, cô ấy trông hoàn toàn bình tĩnh, như không có chuyện gì xảy ra, và chỉ nói, nếu anh có thể cho tôi một chút thời gian, tôi sẽ bình tĩnh lại và quay lại ngay. Thật sự xin lỗi, tôi chỉ cần chút thời gian để trấn tĩnh. Tôi không biết phải nói gì nữa. Sự thay đổi thái độ của cô ấy thật đáng kinh ngạc, khiến cả tôi và đồng nghiệp của mình đều sững sờ. Và tôi không thể nói không với cô ấy, bạn hiểu không? Đây là nhà của cô ấy hoàn toàn có quyền đứng lên và rời đi, và cô ấy đã làm vậy. Tôi và đồng nghiệp chỉ đứng đó một lúc, bàn về những điều cô ấy vừa nói. Khi cô ấy vào phòng tắm và đóng cửa lại, chúng tôi đi gần tới đó để nghe ngóng xem tình hình thế nào. Cô ấy có vẻ không ổn định, nhưng chúng tôi nghĩ cô ấy sẽ không đến mức tự làm hại bản thân. Khi kể lại điều này, tôi nhận ra rằng nghe có vẻ như chúng tôi đã lơ là để một người phụ nữ sắp sụp đổ vào phòng tắm mà không giám sát, nhưng cô ấy chỉ sợ hãi và trông như bị sốc thôi. Trong công việc này, bạn phải biết cách đọc vị con người. Chúng tôi đã đánh giá cô ấy và cả hai đều không cảm thấy cô ấy đang gặp nguy hiểm. Nước trong bồn rửa vẫn đang chảy và chúng tôi nghe thấy một tiếng kéo kẹt như thể cô ấy ngồi xuống nắp bồn cầu hoặc tựa vào bệ rửa mặt. Nhưng ngoài ra thì không có gì khác. Không tiếng khóc, không có tiếng động gì cả. Tôi gõ cửa nhưng không có ai trả lời. Gõ thêm lần nữa, gấp gáp hơn. Khi cô ấy vẫn không đáp lại, tôi cố mở cửa, nhưng cô ấy đã khóa nó nên tôi buộc phải phá tay nắm cửa. Cô ấy đã tháo lưỡi dao từ một chiếc dao cạo dùng một lần ra. Tôi biết bạn đang nghĩ gì. Cô ấy cố rạch cổ tay mình, đúng không? Sai rồi. Cô ấy đã cắt lưỡi của mình. Máu ở khắp nơi. Trên bồn rửa, dưới sàn, trên gương, trên nắp bồn cầu. Cái lưỡi thì nằm ngay trên mặt bệ cạnh bồn rửa, bên cạnh chiếc cốc đựng bàn chải đánh răng của cô ấy. Catherine. Tôi nghĩ tên cô ấy là Catherine. Chuyện này sẽ ám ảnh tôi đến chết mất. Cô ấy ngồi trên mép bồn tắm, hoàn toàn im lặng, vẫn bình tĩnh như khi cô ấy đứng dậy đi vào phòng tắm. Cứ vài giây, cô ấy lại nhổ một ngụm máu vào bồn tắm. Thật sự rất kinh hoàng. Đồng nghiệp của tôi gọi đội y tế, còn tôi làm mọi thứ có thể để cầm máu, nhưng không hiệu quả lắm. Ồ, và trên tường phòng tắm, cô ấy đã viết bằng máu của mình dòng chữ khuôn mặt của hắn. Tôi không biết điều đó có ý nghĩa gì, và đến giờ tôi vẫn không biết. Nó không phải là mô tả về khuôn mặt của gã kia hay bất cứ điều gì, chỉ đơn giản là tôi không biết nữa.
Cô ấy... cô ấy cuối cùng được đưa vào bệnh viện, tất nhiên. Sau đó vài ngày, cô ấy bị chuyển đến một cơ sở tâm thần. Tôi nhớ đồng nghiệp của tôi lúc đó. Vài năm sau khi tôi nghỉ hưu, anh ấy tra cứu thông tin về cô ấy và... cô ấy sống cùng chị gái mình. Và đến lúc đó thì cô ấy đã bị bắt 2 lần vì tàng trữ heroin. Cuộc đời cô ấy thực sự tan vỡ sau sự việc đó. Vậy, dù sao đi nữa, câu chuyện về gã đó, kẻ đi ngược, bất kể khuôn mặt hắn như thế nào hay những điều kỳ lạ hắn nói, tất cả đã đủ kỳ quái. Nhưng chưa hết. Khi hắn đưa những nạn nhân đi, chúng tôi theo dõi họ qua camera nếu có thể, nhưng cuối cùng luôn mất dấu. Đôi khi các nạn nhân mất tích trong vài ngày, đôi khi là vài tuần. Người mất tích lâu nhất là một người đàn ông, tầm 30 tuổi, mất tích khoảng 6 tuần. Nhưng họ luôn xuất hiện trở lại, và lần nào họ cũng xuất hiện theo cách giống nhau. Sẽ có một cuộc gọi đến 911, và nội dung cuộc gọi hầu như luôn giống nhau. Chúng tôi vừa về nhà và có một xác chết trong nhà. Có 7 vụ án mạng như vậy theo chúng tôi biết. 3 vụ đã xảy ra trước khi tôi được giao phụ trách vụ án. Người phụ trách trước đó đã làm đủ 20 năm và rời khỏi lực lượng. Tôi xử lý 4 vụ cuối cùng. Còn về cô bé ở quận 3, cô bé mất tích trong khoảng 2 ngày thiếu 1 tháng. Vào cuối tháng 8, cô bé xuất hiện giống như tất cả những người khác. Các nạn nhân luôn được tìm thấy ở những khu vực xung quanh, không bao giờ gần nơi họ mất tích. Có một cặp vợ chồng đáng thương này. Người vợ về nhà từ chỗ làm chỉ khoảng 2 phút trước chồng mình, và khi cô bước vào nhà, cô đã thấy thi thể đứa bé gái 13 tuổi được đặt trên một chiếc ghế bành trong phòng khách. Thi thể cô bé, nó bị đông cứng. Khi cảnh sát đến, có lẽ chỉ 10 phút sau khi cuộc gọi được thực hiện, cơ thể cô bé vẫn lạnh như để trong tủ đông, như thể nó vừa được đặt lên ghế ngay trước khi người vợ bước vào. Khi đó, nó mới bắt đầu tan băng. Da cô bé đen lại, kiểu bị bỏng lạnh nghiêm trọng nhất trên từng cm của cơ thể. Có máu khô chảy ra từ mũi, tai, mắt, khó nhận ra nhưng vẫn có. Xác của con bé đã bị tạo dáng. Nó ngồi vắt chéo chân với một tay giơ lên, và thằng khốn đó đã đặt một ly rượu sâm panh trống vào tay con bé. Nhưng phần tồi tệ nhất là khuôn mặt của đứa nhỏ. Cô bé là một bé gái xinh đẹp, hoặc đã từng, nhưng khuôn mặt nó giờ đây đen nhẻm đi, nhưng nó chết tiệt thật. Cô bé đang cười, môi cong lên như thể đang chúc mừng điều gì đó. Đó là phần tồi tệ nhất đối với tôi, ít nhất là vậy. Những người khác thì họ tuy khác, nhưng cũng quái dị không kém. Một trong số đó là gã mà tôi đã nhắc đến trước đó, ở Juneau. Anh ta được tìm thấy trong một ngôi nhà ở Brookfield, cháy đến nỗi không còn nhận dạng được. Và anh ta vẫn còn bốc khói, như thể vừa mới bị đặt ở đó ngay trước khi mọi người về nhà. Xác của anh ta cũng bị tạo dáng. Anh ta ở trong phòng giải trí của chủ nhà, và đã được tạo dáng như thể anh ta đang ném phi tiêu vào bảng phi tiêu của họ. Và rồi một ngày, tất cả dừng lại. Không có chuyện gì xảy ra nữa. Điều duy nhất liên quan đến kẻ đi ngược đã xảy ra sau vụ giết người cuối cùng, đó là... tôi không nên nói là duy nhất. Tôi không muốn giảm nhẹ nó. Nó rất không may những gì đã xảy ra ấy. Tôi nên nói rằng điều cuối cùng liên quan đến kẻ đi ngược mà tôi xử lý, và theo những gì tôi biết, điều cuối cùng xảy ra với hắn ở thành phố của chúng tôi là cô gái tội nghiệp này. Cô ấy khoảng đầu giữa 20 tuổi, đang học cao học. Cô ấy vừa mới sinh con cách đây khoảng 6 tháng, và cô ấy đang đi bộ từ khuôn viên trường đại học địa phương đến bãi đỗ xe. Và ở đâu đó giữa hai nơi đó, hắn xuất hiện. Toàn bộ sự việc đã được ghi lại trên camera an ninh, và một lần nữa, dù góc quay nào, lưng hắn lúc nào cũng quay về phía camera. Họ trò chuyện một lúc, và lần này, hắn quay lại, đối diện với cô ấy. Chúng tôi không nhìn thấy khuôn mặt của hắn, vì bạn biết rồi đấy, mấy cái camera như bị ám vậy. Chúng không quay được mặt hắn. Họ nói chuyện thêm một chút nữa, nhưng thay vì cô ấy đi theo hắn chỉ bỏ đi, chỉ đi bộ đi mất. Cô ấy đứng đó khoảng 10 phút, bất động như một bức tượng, chỉ nhìn về phía xa, kiểu nhìn như mất hồn. Cuối cùng, cô ấy quay lại xe, dừng lại ở cửa hàng, mua tã, rồi bắt đầu nấu bữa tối cho chồng và con trai. Trong khi chờ bữa tối chín, cô ngồi xuống bàn ăn trong bếp, viết gì đó lên một tờ giấy, gấp lại một lần và đặt lên một trong những chiếc bàn nhỏ bên cạnh ghế sofa của họ. Rồi cô ấy vào trong tủ quần áo và treo cổ trên một trong những thanh treo.
Chồng cô ấy đang chơi với con trai và không nhận ra cô ấy đã đặt tờ giấy xuống. Chuông báo khói kêu, người chồng đi tìm cô ấy, phát hiện xác cô trong tủ quần áo. Tờ giấy chỉ viết cụm từ khuôn mặt của hắn nhiều lần, như thể cô ấy có thể viết vừa đủ trên tờ giấy. Ông tôi đã kiệt sức sau vụ này. Đọc những bản sao chép này là một chuyện. Nhưng khi tôi ngồi lại với ông và ông kể cho tôi nghe những câu chuyện này để tôi ghi âm và sao chép lại, tôi nhận ra rõ ràng những vụ án này đã ảnh hưởng đến ông về mặt cảm xúc như thế nào. Và hãy nhớ rằng, đây chỉ là những vụ án không thể giải thích. Ngoài những vụ này, ông vẫn còn gần 3 thập kỷ các vụ án bình thường có thể giải thích được, đang đè nặng lên ông. Sau đó, ông tôi có nói một câu, mặc dù rõ ràng ông đã mệt mỏi với ký ức về vụ này. Dù tôi có khăng khăng rằng ông không có nghĩa vụ phải chia sẻ bất kỳ điều gì với tôi nếu ông không muốn. Ông nói, chúng ta gọi điện đi. Ông sẽ liên hệ với một người bạn ở Arizona. Ông biết ông ấy có vài câu chuyện sẽ khiến cháu thật sự ngạc nhiên. Sau khi ông tôi kể cho tôi về vụ án cuối cùng, vụ có liên quan đến kẻ đi ngược ấy, ông đã bảo tôi gọi điện qua Skype cho một người đồng nghiệp của ông ở Arizona. Vấn đề kết nối từ cả hai phía đã không cho phép chúng tôi thực hiện cuộc gọi vào đúng thời gian dự định, và sau đó lịch trình của chúng tôi cũng có vài cản trở. Tuy nhiên, cuối cùng, chúng tôi cũng tìm được thời điểm thích hợp để kết nối cuộc gọi. Ông nội và tôi bắt đầu nói chuyện với một thanh tra ở Arizona tên là Adam, người mà ông tôi đã gặp tại một hội nghị cách đây vài năm. Chúng tôi chỉ trao đổi một vài câu chuyện nhỏ và ông tôi nhanh chóng đi vào vấn đề chính. Ông biết là chúng ta đã nói một chút về những vụ án đó. Những vụ mà chẳng có lý chút nào ấy. Ông tôi nói, đúng rồi, các bạn gọi chúng là gì nhỉ? Những vụ án không thể giải thích à? Đúng rồi, những vụ án không thể giải thích. Vậy thì ở đây, chúng được gọi là những vụ án không thể phá giải. Giống như trong phim ấy nhỉ? Ông tôi đùa. Họ cười một chút. Trong lúc đó Adam nói rằng họ thực sự lấy tên này từ phim Cô dâu công chúa. Rồi ông bắt đầu kể về một trong những vụ án không thể tin nổi của chính ông. Có rất nhiều sa mạc ở đây, rất nhiều con đường dài vắng vẻ. Hai bên chỉ toàn là đất trống, một vài cái cây gầy gò, một vài cây xương rồng, nhưng không có công trình hay thứ gì đáng nói. Tôi nhận được cuộc gọi đến hiện trường vụ án vào chết tiệt, chắc là vào khoảng năm 2002, ngay sau sự kiện 11 tháng 9. Tôi nhớ là vậy. Tôi lái xe đến đó, và đó là ở giữa nơi đồng không mông quạnh. Kiểu như tôi phải lái xe 20 phút ra khỏi con đường chính, chỉ để đến được đó, giữa nơi không có gì cả. Lúc tôi đến đó là giữa đêm, khoảng 2-3 giờ sáng, nên họ đã thiết lập những chiếc đèn chiếu sáng lớn ngoài khu vực phong tỏa. Và khu phong tỏa được dựng xa hơn tôi nghĩ là cần thiết, khá rộng, xung quanh điểm tập trung mà tôi được gọi đến. Nhưng tôi sẽ nói về điều đó sau. Có vài con đường nhỏ mà chúng tôi có thể đi để đến chỗ hiện trường, và tôi được một trong các cảnh sát dẫn đường. Đứng giữa khu vực rộng lớn này là một người phụ nữ có lẽ tầm 30 tuổi. Cô ta đang đứng giữa những bước đi, như thể cô ta chỉ mới đi qua sa mạc, và một giây sau thì bùm, ngã quỵ. Bàn chân cô ấy hướng lên như thể vừa bước đi rồi dừng lại ngay lập tức. Chúng tôi có các kỹ thuật viên ở đó để cố gắng tìm ra chính xác cô ấy đã đi từ đâu đến. Đó là một trong những điều kỳ lạ nhất. Những dấu chân, vậy là dẫn đến nơi cô ấy đứng không có một dấu chân nào cả. Mặt đất hoàn toàn không có dấu vết gì cả. Không hề có dấu vết dẫn đến chỗ cô ta đứng. Cứ như thể cô ấy đã bay xuống từ trên trời. Nhưng xung quanh cô ấy có lẽ trong bán kính khoảng 15 mét có những dấu. Thực ra tôi không muốn gọi chúng là dấu chân, vì chúng không phải dấu chân mà là những dấu vết chăng. Tôi không biết gọi chúng là gì. Chúng giống như có cái gì đó đang lê lết xung quanh. Cái gì đó rất to lớn. Ý tôi là chúng trông như thể bước nhẹ, nhưng khi chúng được chỉ ra cho tôi có thể thấy rõ rằng chúng đã để lại những vết lõm trên mặt đất. Nhưng chúng không có hình dáng hay cấu trúc như dấu chân. Chúng là những thứ kỳ lạ, những thứ gọi là tập hợp của những vòng xoáy. Nhóm khoảng 5 hoặc 6 cái, có kích thước và góc độ khác nhau. Nếu bạn vẽ một đường vòng quanh chúng, nó sẽ trông, tôi đoán có thể như hình thoi.
Tôi nhớ có 4 nhóm riêng biệt như thế, tức là 20, 25 vòng xoáy với các kích thước khác nhau, có cái hình tròn, có cái hình tam giác, có cái hình vuông, tổng cộng có 20 đến 25 cái. Nếu bạn vẽ một đường vòng quanh chúng, nó sẽ tạo thành một hình chữ nhật gần như hoàn hảo. Không có cách nào thật sự để diễn đạt bằng lời. Chết tiệt. Và... đúng rồi, là sa mạc, trời lạnh điên lên được, khoảng 4 đến 5 độ C. Nhưng một số phần da của cô gái này bị tê cóng. Nếu toàn bộ cơ thể cô ấy bị như thế, tôi có thể đã nghĩ cô ấy đã đi bộ trần truồng qua vùng Bắc Cực sau khi ra khỏi một bể bơi đầy nước đá. Bạn biết cái màu tím thâm đen ấy không? Nhưng chỉ có những mảng da này trên cơ thể cô ấy bị thâm mà thôi. Một phần lớn trên đùi, mặt trên của các khớp ngón tay, một bên cổ, bả vai. Như thể những chỗ đó đã bị nhúng vào nhiệt độ dưới 0 độ hay gì đó, nhưng chỉ là những phần đó thôi. Tôi không thể hiểu nổi. Và những dấu vết mà chúng ta đang nói trước đó. Như tôi đã nói, chúng tạo thành những vòng tròn lớn, cách cô ấy khoảng 15, có thể gần 20 mét. Mỗi hình chữ nhật, những cái có 4 hình thoi trong đó ấy, chắc phải dài từ 3,5 mét tới 4,5 mét, có thể rộng đến 1,8 mét, to đùng luôn. Tôi biết bạn có thể nghĩ, nghe như có ai đó đã vẽ chúng. Nhưng các kỹ thuật viên nói rằng mẫu vết lõm trên mặt đất cho thấy các biểu tượng bị lõm sâu nhất ở phần đầu, không phải ở giữa, như thể ai đó bước từ gót chân đến đầu ngón chân. Tất nhiên là ai đó có thể làm điều này có chủ ý, nhưng tại sao cơ chứ? Chúng đi thành vòng tròn quanh cô gái này, và chúng chồng chéo lên nhau rất nhiều, như thể có ai đó đang chạy vòng quanh. Tôi nghĩ cũng đáng để nhắc đến rằng chúng tôi không nhận ra ngay lập tức tất cả các vòng xoáy và hình dạng và mọi thứ đâu. Phải mất vài ngày các kỹ thuật viên mới kết nối lại được. Ý tôi là các hình dạng đã rõ ràng ngay lập tức, nhưng tôi muốn nói đến các mẫu hình và tất cả những thứ đó. Khi bạn nhìn lần đầu tiên, nó chỉ trông như một đống nguệch ngoạc không có lý do gì. Điều kỳ lạ nhất về những dấu vết đó là gì? Có lẽ, cách đó khoảng 200 mét, có một vòng tròn lớn khác, cùng đường kính, nhưng như thể họ chỉ tạo thành một vòng tròn thôi, không có vòng lặp. Và vết lõm ở đó thì sâu, như thể đã bị dẫm mạnh xuống. Khoảng 200 mét sau đó là một vòng tròn khác, vết lõm còn sâu hơn, và thế là hết. Họ nói như thể có thứ gì đó đã để lại dấu vết đó bằng cách rơi xuống từ trên trời. Bùm. Rồi nhảy đi. Bùm. Thêm một cái nữa và rồi nhảy tiếp, sau đó đáp nhẹ xuống vòng cuối cùng, rồi đi vòng quanh người phụ nữ. Chúng tôi không biết đó có thể là cái gì, rõ ràng là vậy. Thường thì với những vụ kỳ lạ, một số người sẽ có những suy đoán, nhưng với vụ này, không ai có thể đưa ra bất kỳ giải thích nào. Quay lại với cô gái đó. Cô ấy không có giấy tờ tùy thân, ví, túi xách, không có gì cả. Cô ấy chỉ mặc một chiếc áo ba lỗ và quần short. Như tôi đã nói, cô ấy bị tê cóng. Thực ra khuôn mặt cô ấy không bị gì cả. Da mặt cô ấy khô đến mức tôi chưa từng thấy ai có làn da khô đến vậy trong đời. Môi cô ấy nứt nẻ, da bị cháy nắng, bong tróc. Vì vậy, khi bác sĩ pháp y nói với chúng tôi rằng nguyên nhân cái chết của cô gái là do chết đuối, chúng tôi không thể tin nổi. Theo tất cả các chứng cứ, chết đuối phải là nguyên nhân cuối cùng có thể xảy ra. Nhưng bác sĩ pháp y nói rằng bà ấy khẳng định chắc chắn bất kỳ phân tích nào khác của các nhân viên pháp y khác về kết quả khám nghiệm tử thi cũng sẽ cho ra cùng một kết luận. Và đó không phải là một vụ chết đuối khô, mà giống như cô ấy đã bị dìm dưới nước cho đến khi chết. Hãy nhớ là trong dạ dày của cô ấy có nước, tất nhiên, nhưng cũng có những nhánh cỏ. Lúc đầu, chúng tôi nghĩ có thể cô ấy bị đói và thử ăn cỏ, đúng không? Nhưng thực ra đó là cỏ giả. Không có nhiều lắm trong đó, không phải cả một thảm cỏ trước nhà, nhưng đủ để phủ kín đáy của một chai nước nếu dựng các cọng cỏ lên. Bạn hiểu ý tôi chứ? Ôi, còn điều đáng sợ hơn là gì nhỉ? Nghe này, bác sĩ pháp y xác định giờ chết là khoảng 8 giờ sau khi tôi đến sa mạc. Không đùa đâu. Cô ấy rõ ràng đã sống suốt thời gian tôi đang lảng vảng kiểm tra mọi thứ. Tôi đã đứng gần cô ấy, chỉ cách vài cm, nhưng tôi không thấy ngực cô ấy phập phồng, không cảm nhận được hơi thở nào thoát ra, không gì cả. Điều đó không có lý chút nào, và đó chỉ là thời gian mà bác sĩ pháp y ghi nhận. Bà ấy nói có nhiều yếu tố mâu thuẫn với nhau. Như tôi đã nói, cô ấy đang đứng, bạn nhớ chứ?
hiện tượng thi thể đông cứng đã lập tức xuất hiện. Bác sĩ pháp y nói điều đó là không thể, nhưng đó là sự thật. Nhưng mặc dù đông cứng là một dấu hiệu của thời gian tử vong, dạ dày của cô ấy khiến bác sĩ pháp y nghĩ là cô ấy chưa chết lâu lắm, cũng như việc không có côn trùng hay sinh vật gì khác quanh cô ấy. Nhưng rồi lại có một yếu tố nữa là một vài cơ quan của cô ấy đã bị phân hủy, như thể cô ấy đã chết vài ngày rồi. Thật sự là tôi vẫn không thể nào hiểu nổi. Chúng tôi phải tìm ra cô gái này là ai. Chúng tôi bắt đầu xem xét các báo cáo những người mất tích gần đây từ 6 tháng trước, nhưng không tìm thấy gì. Kiểm tra với các bang xung quanh cũng không có gì. Dấu vân tay của cô ấy thì thật khó nói. Nó không giống bất kỳ thứ gì tôi từng thấy. Cô ấy có 2 bộ dấu vân tay trên mỗi ngón tay. Cách diễn đạt này có thể không chính xác lắm. Mỗi ngón tay của cô ấy có một nửa dấu vân tay bên trái và nửa còn lại của dấu vân tay bên phải. Các đường vân không nối với nhau như bình thường. Một lần nữa, sẽ dễ dàng hơn nếu tôi có thể cho bạn thấy điều đó. Nhưng tôi không thể truyền đạt qua chữ viết được. Nhưng nó thật kỳ lạ. Chúng tôi đã gọi một chuyên gia đến, cố gắng tái tạo lại các dấu vân tay, nhưng chẳng có gì xảy ra. Rồi khoảng, có lẽ 3 tháng sau khi cô ấy được phát hiện ở đó, một cuộc gọi đến số 911. Nguyên văn từng lời trong cuộc gọi là một giọng đàn ông nói rằng cô gái trong sa mạc Amber Lee. Rồi cúp máy. Cuộc gọi được thực hiện từ một chiếc điện thoại công cộng ngoài một cửa hàng tiện lợi ở Massachusetts. Cái máy mà đã hỏng khoảng 2 năm rồi. Đừng nói đến việc cái máy điện thoại không hoạt động. Nhưng làm sao mà ai đó lại gọi 911 và kết nối với trung tâm điều phối ở xa như vậy chứ? Chúng tôi gọi đến sở cảnh sát bang Massachusetts, gửi cho họ hình ảnh của cô gái, yêu cầu họ kiểm tra trong cơ sở dữ liệu, tìm kiếm những người mất tích, tất cả các thông tin đó, nhưng không có gì về cô ấy. Có một người phụ nữ tên Amber Lee sống ở một khu ngoại ô ngoài Cambridge, nhưng cô ấy còn sống và khỏe mạnh. Chúng tôi không bao giờ biết được Amber Lee là ai hay làm thế nào cô ấy lại xuất hiện trong sa mạc. Và bạn biết đấy, điều đó thật bi thảm. Cô gái này, dù là ai, có thể đã có gia đình, có người yêu thương. Rõ ràng cô ấy xứng đáng có một kết cục tốt đẹp hơn những gì đã xảy ra với cô ấy. Nhưng dù chuyện đã xảy ra với cô ấy thật đáng tiếc, đó vẫn không phải là điều khiến tôi bị ám ảnh. Điều khiến tôi bị ám ảnh là thực tế có một thứ gì đó trong sa mạc. Một thứ mà ngay cả khi chúng tôi biết nó là gì và cách tìm ra nó, tôi nghĩ chúng tôi cũng không đủ khả năng để đối phó với nó. Sau khi kể xong câu chuyện, Adam đã đề nghị kết nối chúng tôi với con trai của ông ấy, một thanh tra điều tra án mạng ở Arizona và một đồng nghiệp ở Colorado mà ông ấy biết có nhiều câu chuyện kỳ lạ. Hy vọng chúng tôi sẽ sớm nhận được tin từ họ. Sau khi chúng tôi cúp máy, ông ấy gọi lại sau khoảng 2 phút. Ông ấy nói một cách đầy hào hứng và ẩn ý. Hãy bảo bạn bè của cậu trên No Sleep rằng câu chuyện này không có gì đặc biệt, chỉ là một chuyện đã xảy ra mà chúng tôi không bao giờ giải quyết được, không có một manh mối nào. Chúng tôi không bao giờ biết nạn nhân là ai, hung thủ là ai, chuyện gì đã xảy ra, không có gì cả. Có khoảng 100 điểm bất thường với vụ này, nhưng sẽ vui khi để họ vò đầu bứt tai cố gắng tìm hiểu, vì thật sự chuyện này nghe không khả thi chút nào, cả về mặt logic lẫn cách thực hiện. Có một nhóm người đang chơi bowling và ngay giữa một lượt chơi, một cô bé ném quả bóng của mình, sau đó đứng ở chỗ máy trả bóng để chờ bóng quay lại. Và rồi, thay vì quả bóng thì một cái đầu người là nam giới khoảng 40 tuổi, từ từ trồi ra. Chào mọi người, rất xin lỗi vì sự vắng mặt kéo dài. Tôi rất tiếc phải thông báo rằng ông tôi đã qua đời vào ngày 30 tháng 12 năm 2019. Vào đêm Giáng sinh, sau một ngày tuyệt vời và đầy ắp niềm vui cùng cả gia đình. Sức khỏe của ông đã đột ngột suy giảm. Ông ra đi khi tất cả chúng tôi đều có mặt tại nhà ông bà, đang chuẩn bị cho đêm giao thừa. Tôi biết ông đã rất hạnh phúc khi được ra đi trong vòng tay của gia đình. Đó là điều ông luôn mong muốn. Tôi cũng muốn nói rằng, khoảng thời gian mà ông cháu tôi đã chia sẻ, đăng tải những câu chuyện của ông lên No Sleep và tương tác với mọi người, thật sự mang lại niềm vui lớn lao cho ông. Các bạn đã giúp những tháng ngày khó khăn của ông trở nên nhẹ nhàng hơn, và ông tôi trân trọng từng người trong số các bạn.
Chúng tôi đã nói chuyện với một thanh tra ở Colorado về những trải nghiệm kỳ lạ của một cặp đôi tại một nhà gỗ nhỏ giữa những ngọn núi phủ đầy tuyết ở Pikes Peak. Nhưng tôi nghĩ sẽ phù hợp hơn nếu chia sẻ câu chuyện cuối cùng mà ông đã kể lại cho tôi. Sau những ngày bận rộn trước và sau tang lễ, cuối cùng tôi cũng đã ghi lại câu chuyện mà ông kể vào ngày 24 tháng 12. Ông đã có một sự nghiệp khá tốt, cháu biết không? Những vụ kỳ lạ như vậy không nhiều. Khi ông không phải đau đầu tìm kiếm những manh mối chẳng dẫn đến đâu, ông cảm thấy mình thực sự đã tạo ra sự khác biệt. Đôi khi đáng sợ lắm, đúng vậy, nhưng ông sẽ không thay đổi gì cả. Và cháu, ông không biết nữa. Ông không muốn làm cháu sợ. Ông đã tránh kể về vụ này từ lúc bắt đầu chia sẻ với cháu những câu chuyện này. Ông tôi rất e dè khi kể về vụ án này, còn hơn bất kỳ vụ nào khác. Khi ông nói rằng không muốn làm tôi sợ, tôi đã bảo rằng với tất cả những gì ông đã kể, khả năng đó là rất thấp. Dù vậy, ông vẫn đặc biệt lo lắng rằng nội dung vụ án này có thể ảnh hưởng đến tôi. Tuy nhiên, tôi đã trấn an ông rằng mình sẽ ổn, và cuối cùng ông đành kể tiếp, dù miễn cưỡng. Từ giờ tôi sẽ dùng danh xưng tôi để đại diện cho ông nội. Được rồi. Trời ạ, vụ này thực sự là một cú đánh thẳng vào tôi. Lúc tôi trở thành thanh tra, tôi đã ở bên vợ mình một thời gian dài rồi. Rất dài. Vào năm 1981 hay 1980 gì đó, tôi và đồng nghiệp nhận được một vụ. Ban đầu nó rõ ràng không phải là một vụ thuộc loại không thể giải đáp. Có vài dấu hiệu kỳ lạ, nhưng vụ án này là một vụ giết người kép tại một chung cư cao cấp ở trung tâm thành phố. Bạn biết kiểu chung cư đó rồi đấy. Tòa nhà cao tầng nhìn ra hồ, rất sang trọng. Căn hộ thuộc về một người đàn ông và vợ anh ta. Tôi nhớ người đàn ông tên là Scott gì đó. Scott là một trong hai nạn nhân. Anh ta đã bị... tôi không muốn kể quá chi tiết đâu, chắc mọi người không cần phải nghe những thứ kinh khủng như vậy. Nhưng... được rồi, hãy tưởng tượng ai đó đang nằm ngửa, tay đặt dọc hai bên. Có một nhát chém từ đầu vai phải của anh ta, cắt chéo xuống đến khuỷu tay trái. Không phải cứa bằng dao, ý tôi là... trời ạ, như thể có ai đó dùng một cái rìu khổng lồ chặt một nhát theo góc đó. Anh ta bị cắt ở đó, rồi từ hông phải xuống trên đầu gối trái lại bị cắt một nhát, và thêm một nhát nữa từ đầu gối phải đến mắt cá chân trái. Các vết cắt sạch đến mức ban đầu chúng tôi không nhận ra anh ta đã bị phanh thây. Anh ta mặc vest và thắt cà vạt, và các vết cắt sạch đến mức anh trông giống như một thi thể bình thường nằm trong vũng máu. Bạn có thể tưởng tượng được sự kinh ngạc của chúng tôi khi nhân viên pháp y di chuyển thi thể vào anh ta. Rơi ra thành nhiều mảnh. Trời đất mẹ ơi. Và còn một thi thể khác. Scott đã kết hôn, nhưng thi thể đó không phải của vợ anh ta. Đó là một bà lão, chắc phải tầm 90 tuổi. Bà ấy không bị tổn hại gì cả, được xác định là qua đời do nguyên nhân tự nhiên. Ban đầu chúng tôi nghĩ có thể vợ anh ta đã bị bắt cóc. Tất nhiên, chúng tôi phải điều tra xem bà ấy có liên quan gì đến cái chết của Scott hay không. Nhưng bà lão này, bà ấy được báo mất tích từ một viện dưỡng lão vào ngày hôm trước. Một viện dưỡng lão ở chết tiệt, Sunrise. Đúng rồi, ở tận Sunrise, bang Florida. Chúng ta đã nói chuyện qua điện thoại với nhân viên ở đó, và có một y tá kể rằng cô ấy vừa dẫn bà lão trở lại phòng và đưa thuốc cho bà. Y tá đó đáng lẽ phải ghi lại giờ bà lão uống thuốc vào một tờ biểu mẫu, nhưng cô ta để quên bút ở khu sinh hoạt chung ngay ngoài phòng. Cô ấy chỉ bước ra ngoài khoảng 5 giây, theo lời kể, và khi quay lại bà lão đã biến mất không dấu vết. Lúc đó khoảng 4 giờ chiều. Trong khi đó, khoảng 4 giờ 15 phút, chỉ cách viện dưỡng lão chừng 5 phút, có một người phụ nữ bị bắt giữ vì hành vi kỳ lạ và được đưa đến một cơ sở tâm thần. Người phụ nữ đó là vợ của Scott. Hôm đó cô ấy đi làm và gần cuối ngày thì biến mất. Mọi người nghĩ rằng cô ấy rời văn phòng sớm. Cô ấy không mua vé máy bay, vé xe buýt hay bất kỳ phương tiện nào khác. Xe của cô vẫn ở trong bãi đậu xe của tòa nhà văn phòng. Họ cứ như thể hoán đổi vị trí kiểu vậy. Nhưng không phải hoán đổi hoàn toàn. Chúng ta không biết làm thế nào mà bà lão lại xuất hiện trong căn hộ của Scott và vợ anh ta. Vợ của Scott chắc là Amanda. Đúng rồi, tên cô ấy là Amanda. Cô ấy bị bắt khi đang hét lên điên cuồng, nhưng sau đó thì rơi vào trạng thái hoàn toàn bất động, hoàn toàn im lặng, cứng đơ như tượng.
Trời ơi, chết tiệt. Vụ này lạ lắm, không thể giải thích nổi tất cả là thế. Bạn biết rồi đấy, những vụ như vậy thường xảy ra, nhưng mà chết tiệt, vụ này thì khác. Chúng tôi bắt đầu lục soát căn hộ, cố tìm hiểu họ là ai. Ý tôi là chúng tôi biết họ là ai, nhưng chẳng hiểu kiểu gì mà mọi chuyện lại như thế này. Đồng nghiệp của tôi phát hiện một vài album ảnh và anh ta tìm thấy mấy album ảnh, trong đó có ảnh của tôi và vợ mình. Ảnh từ đám cưới của chúng tôi, từ những trận đấu thể thao mà chúng tôi đi xem, bức ảnh đầu tiên khi chúng tôi mua căn nhà đầu tiên cùng nhau. Thậm chí cả ảnh từ khi còn nhỏ, trước cả khi tôi và vợ mình quen biết nhau. Tôi cố gắng lý giải mọi chuyện. Tôi nghĩ có thể Scott hoặc vợ anh ta là người quen của vợ tôi hoặc ai đó trong gia đình. Nhưng không, chỉ có ảnh của vợ chồng chúng tôi, không có ai khác trong gia đình. Và vợ tôi không hề biết họ là ai. Tất cả được ghi vào hồ sơ bằng chứng. Chúng tôi tiếp tục điều tra vụ án, nhưng không bao giờ tìm ra được ai đã giết Scott, và cũng không bao giờ biết làm thế nào anh ta bị chặt gọn gàng đến thế. Điều đó dường như là không thể. Dù sao thì, khoảng 1 năm sau đó, khi vợ chồng tôi đang ngồi ở bàn ăn tối thì điện thoại reo. Vợ tôi đứng dậy nghe máy, và chết tiệt. Cô ấy nói alo, rồi mặt cô ấy trắng bệch, như thể vừa thấy ma. Sau đó, cô bật khóc nức nở như một cơn cuồng phong. Mà bạn biết đấy, vợ tôi mạnh mẽ lắm. Cô ấy là người mạnh mẽ nhất. Tôi đứng bật dậy, giật lấy điện thoại từ tay cô ấy và chỉ nghe thấy tiếng tút dài. Tôi liên tục hỏi, là ai gọi vậy? Ai gọi vậy? Nhưng vợ tôi chỉ khóc nức nở không ngừng. Tôi hỏi người đó đã nói gì, nhưng cô ấy chỉ lắc đầu. Đến tận bây giờ, cô ấy vẫn chưa bao giờ nói với tôi về những gì được nói trong cuộc gọi đó. Ban đầu, cô ấy cũng không chịu nói người gọi là ai. Khoảng 1 tháng sau cuộc gọi vào giữa đêm, bạn biết cái cảm giác như có ai đó đang nhìn mình không? Tôi nhớ mình cảm thấy vậy, dù đang ngủ. Tôi mở mắt ra và thấy vợ mình đang đứng bên cạnh giường, nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi không biết cô ấy đã đứng đó bao lâu, nhưng tôi suýt thì tè ra quần. Trời mẹ ơi, Pat, bà đang làm cái quái gì vậy? Tôi hỏi, và cô ấy chỉ nhìn tôi rồi nói, người gọi là Amanda. Sau khi nói vậy, vợ tôi lùi lại bên giường của mình, nhưng theo một cách kỳ quặc. Giống như cơ thể cô ấy không hoạt động bình thường, như thể chỉ di chuyển từng phần cơ thể một lúc. Đầu ngón chân, rồi bàn chân, rồi đến cẳng chân, cứ thế mà lùi lại. Nó thật sự đáng sợ. Tối hôm đó tôi không ngủ lại được. Sáng hôm sau khi vợ tôi thức dậy, cô ấy không nhớ gì về chuyện đó. Khi tôi hỏi liệu người đã gọi tháng trước có phải tên là Amanda không, thì cô ấy bắt đầu kích động và nói rằng không muốn nói về chuyện đó. Rồi cô ấy cảm thấy không khỏe. Cô ấy chạy thẳng vào nhà vệ sinh và nôn. Tối hôm đó, tôi lại thức dậy lúc giữa đêm và thấy vợ tôi không còn nằm trên giường nữa. Đèn ngoài hành lang sáng và cầu thang lên gác mái thì hạ xuống. Tôi đi lên đó và thấy vợ tôi đang ngủ trên sàn gác mái, xung quanh là đống hộp đồ đạc bị lục tung. Cô ấy đang ngủ cạnh một số album ảnh. Phần lớn là những album cũ của chúng tôi, nhưng có một cuốn. Trong đó là ảnh của Scott và Amanda từ ngày cưới của họ, từ khi họ còn nhỏ. Không có lý do gì mà chúng tôi lại có cuốn album đó, và nó nằm lẫn với những thứ mà chúng tôi đã không đụng tới trong nhiều năm. Tôi đánh thức vợ mình dậy, nhưng cô ấy không nhớ tại sao mình lại lên đó. Vào thời điểm đó, tôi đã chuyển sang các vụ án khác, và vụ này chỉ được xếp vào danh sách các vụ án không thể giải thích, nhưng tôi chỉ nhận ra điều này vào nhiều năm sau. Mỗi năm vào ngày 12 tháng 5, vợ tôi lại bị ốm rất nặng. Và tình trạng này càng ngày càng tệ hơn theo thời gian. Vào năm ngoái, cô ấy phải nằm viện vài ngày vì tình trạng mất nước. Đó chính là lúc đó. Ngày 12 tháng 5 là ngày sinh của Amanda. Tôi đã xem xét mọi thứ hàng trăm lần, cố gắng tìm ra một mối liên kết. Nhưng không có. Gần như là không có mối liên hệ nào giữa chúng tôi và họ. Ngoài một chi tiết mờ nhạt chính là anh trai của bố tôi, Alfred, từng sở hữu một tòa nhà chung cư ở khu phía đông, nơi một trong... Khỉ thật. Hình như là một trong những người dì của Scott đã từng thuê nhà ở đó. Một điều gì đó rất xa vời và hoàn toàn vô nghĩa. Tôi đã kể về nhiều vụ án như thế này, và tôi biết tôi đã nói một vụ nào đó là vụ đáng nhớ, vụ mà tôi không thể nào quên, vụ mà đến giờ vẫn ám ảnh tôi. Nhưng vụ này
Đây là vụ quan trọng nhất. Đây là vụ mà tôi vẫn còn nghiên cứu mỗi năm. Tôi gọi điện tới đồn cảnh sát để xem họ có phát hiện gì mới không, và tất nhiên là họ không có gì. Vào ngày 30 tháng 12, khi chúng tôi đang ở nhà ông tôi đã yếu lắm rồi, nhưng ông vẫn gom hết sức lực để không làm giảm không khí của buổi tối. Ông lúc nào cũng chu đáo như vậy. Chúng tôi chắc chắn sẽ vui vẻ ở lại bên ông trong phòng của ông nếu cần, nhưng ông từ chối. Ông muốn đứng lên giúp đỡ, trò chuyện và tận hưởng buổi tối cùng tất cả chúng tôi. Vào khoảng 9 giờ tối, điện thoại đổ chuông. Ông đang ngồi trên ghế trong bếp. Ông với tay ra bàn phía sau lưng và cầm lên chiếc điện thoại không dây. Ông nói alo, và ngay khi ông vừa dứt lời, tôi thấy sắc mặt ông thay đổi. Môi ông bắt đầu run rẩy và mắt ông ngấn lệ. Tôi nhanh chóng giật điện thoại khỏi tay ông và áp vào tai, nhưng chỉ có 3 tiếng bíp quen thuộc của thông báo. Chúng tôi xin lỗi, nhưng cuộc gọi của bạn không thể hoàn thành theo số đã gọi. Lặp đi lặp lại. Tôi nhìn ông và hỏi ông có ổn không. Ông chỉ nhìn tôi và bình tĩnh nói, là Amanda gọi. Và sau câu nói đó, ông tôi nhìn quanh căn phòng, dựa lưng vào ghế và thanh thản rời xa thế giới này. Khi mọi chuyện liên quan đến đám tang và di chúc đã xong xuôi, tôi đã dùng thông tin ông tôi cung cấp về vụ án này để liên lạc với một người thân của Amanda, là chị gái của bà ấy, Anne. Tôi giải thích rằng tôi biết việc liên hệ với cơ sở y tế tâm thần nơi bà ấy đang ở sẽ vô ích, vì họ không thể và sẽ không tiết lộ bất kỳ thông tin nào hay cho phép tôi trò chuyện với bà ấy. Anne thông báo rằng em gái của bà, Amanda, đã qua đời cách đó hơn 4 năm. Và dù có nhiều người trong nhà, tất cả đều khẳng định đã nghe thấy điện thoại reo. Nhưng hồ sơ điện thoại cho thấy nhà ông bà tôi không nhận được cuộc gọi nào vào khoảng 9 giờ tối ngày 30 tháng 12 năm 2019. Tôi nghĩ trong tất cả các vụ án không thể giải thích mà ông tôi đã tham gia, đây là vụ duy nhất thực sự ám ảnh ông ấy nhiều nhất. Nhân danh ông, tôi sẽ tiếp tục truyền thống, gọi điện đến đồn cảnh sát cũ mỗi năm để xem có bất kỳ tiến triển mới nào không. Hiện tại, tôi biết rằng dù ông tôi đang ở đâu, ông vẫn đang kể cho bất kỳ ai lắng nghe ông về những câu chuyện của một cuộc đời đáng kính đã sống một cách trọn vẹn.